Dự án Tao Bao phát triển nhanh chóng, nếu có thể tiếp tục duy trì thì biết đâu lại có thể thật sự thành công. Đến lúc đó, tiền lương, chế độ đãi ngộ và phúc lợi của chúng ta chẳng phải sẽ tăng lên gấp nhiều lần sao? Trong cuộc họp của ban giám đốc, Trương Dịch nói thẳng vào vấn đề, nêu rõ mục đích đến đây của mình. Thứ nhất, hắn muốn mọi người hiểu rằng Tô Minh Ngọc chính là người đại diện cho hắn, vì vậy sau này lời cô ấy nói chính là ý của hắn. Những giám đốc cấp cao kia phải ngoan ngoãn nghe theo. Tất nhiên, còn có một tầng ý nghĩa khác ở đây, có thể mọi người hiện tại vẫn chưa nhận ra. Đó chính là, Trương Dịch tôi muốn làm ông chủ bù nhìn. Dù sao thì mọi việc cũng đều giao cho Tô Minh Ngọc làm, Trương Dịch tôi chắc chắn chỉ ngồi sau lưng chỉ đạo mà thôi. Thứ hai, chính là ổn định lòng quân. Sự phát triển của Tao Bao quá nhanh, chắc chắn sẽ khiến những nhân viên của các dự án cũ lo lắng, không biết lợi ích của mình sau này có bị ảnh hưởng hay không. Trương Dịch đã đưa ra lời hứa, đảm bảo rằng tạm thời sẽ không động đến mảng kinh doanh của họ. Dù sao thì sau khi có khoản vay của ngân hàng Hoa Dân, hắn không còn áp lực về mặt tài chính nữa, cũng không cần phải cắt giảm mảng kinh doanh. Còn về việc sau này phát triển cần phải thay đổi thì đến lúc đó hãy nói. Lời hứa của nhà tư bản thì vốn chẳng có gì là chắc chắn. Thứ ba, chính là vẽ ra viễn cảnh tương lai. Hắn mô tả cho họ về xu hướng phát triển trong tương lai, khơi dậy tinh thần của nhân viên và ban lãnh đạo. Chỉ có điều viễn cảnh này không phải là giả, cũng không phải là tờ séc không có giá trị, mà là một lời hứa có thể thực hiện được trong tương lai. Tao Bao đã phát triển đến mức chính quy, lại có sự giúp đỡ của hệ thống, sau này Trương Dịch sẽ đưa tập đoàn Thịnh Thế phát triển lớn mạnh, vươn tới vị trí số 1 toàn quốc thậm chí là thế giới, hắn có đủ sự tự tin. Nói xong những điều này, Trương Dịch cũng không dây dưa, trực tiếp bước xuống bục. Mọi người còn chưa thỏa mãn, bài phát biểu của Trương Dịch đã kết thúc. Điều này rất đột ngột nhưng đối với những nhân viên bình thường mà nói, lại khiến họ thêm phần thiện cảm với Trương Dịch. Ôi, Tổng Giám đốc Trương đi nhanh quá. Đúng vậy, chỉ có 3 phút thôi sao? Nhưng tôi thấy như vậy rất tốt, đúng là ông chủ thế hệ 9X. Nếu đổi lại là giám đốc của chúng ta họp, rõ ràng chỉ cần 10 phút là có thể nói xong thì nhất định phải nói đến 2 tiếng. Đúng vậy, họp hành vô bổ như vậy thì họp làm gì? Tôi thích cách làm việc của chủ tịch, hi hi. Còn những giám đốc cấp cao kia thì thở phào nhẹ nhõm. Bởi vì cuộc họp lần này, họ đều nơm nớp lo sợ mà nghe. Trương Dịch kết thúc nhanh như vậy, chứng tỏ hắn không có quá nhiều yêu cầu khắt khe với họ, khiến họ thầm vui mừng. Tuy nhiên sau khi cuộc họp kết thúc, một vài phó chủ tịch phụ trách vẫn đuổi theo. Tổng Giám đốc Trương, tôi muốn báo cáo với anh về tình hình kinh doanh gần đây của Thịnh Thế Tử Nghiệp. Tổng Giám đốc Trương, hiện tại do sự tấn công của tập đoàn Vinh Tín nên doanh thu quý này của chúng ta có phần sụt giảm. Anh xem. Đối mặt với những báo cáo này, Trương Dịch nhẹ nhàng xua tay, mỉm cười nói, tôi đã nói rồi, sau này những vấn đề này cứ để Tổng Giám đốc Tô giúp các anh giải quyết là được. Việc quản lý tập đoàn tôi giao toàn quyền cho cô ấy. Trừ khi là những chuyện lớn liên quan đến sự sống còn của tập đoàn, còn không thì không cần báo cáo với tôi. Hắn không muốn cả ngày phải tốn thời gian vào việc quản lý tập đoàn. Dù sao thì đối với hắn, kinh doanh chỉ là một trò chơi nuôi dưỡng, còn tận hưởng cuộc sống vật chất hiện tại mới là điều hắn muốn làm nhất. Đùa chứ, tôi có khối tài sản hơn 1.000 tỷ rồi, kiếm tiền còn có gì thú vị nữa. Nếu không phải vì rảnh rỗi buồn chán, cộng thêm hệ thống có phần thưởng, tôi còn chẳng thèm đến tập đoàn này. Các giám đốc cấp cao nhìn nhau, đành bất lực lui xuống. Tô Minh Ngọc nhìn thấy hành động của Trương Dịch, có chút hạnh phúc nhưng nhiều hơn là cười bất lực. Cô nhìn Trương Dịch bằng ánh mắt dịu dàng, cười hỏi, Trương Dịch, anh thực sự nỡ giao hết mọi việc cho em xử lý sao? Anh không sợ em làm những điều bất lợi cho anh sao? Trước đây, quyền lực của Tô Minh Ngọc thực sự rất lớn nhưng thời của chủ tịch cũ, những giám đốc cấp cao kia vẫn trung thành với ông. Nếu phát hiện ra Tô Minh Ngọc có hành động gì không ổn, họ sẽ báo cáo với chủ tịch. Nhưng tuyên bố của Trương Dịch hôm nay rõ ràng là giao mọi quyền lực cho Tô Minh Ngọc. Điều này có nghĩa là, sau này Tô Minh Ngọc ở tập đoàn Thịnh Thế, chỉ cần Trương Dịch không đến, cô có thể che trời một tay. Trương Dịch nghe vậy thì cười, nhìn xung quanh không có ai, liền đưa tay bóp cằm Tô Minh Ngọc, từ trên cao nhìn xuống nói, em yêu, em nỡ phản bội anh sao? Hành động thân mật như vậy, lại còn ở ngay trụ sở công ty. Mặc dù xung quanh không có người khác nhưng mặt Tô Minh Ngọc vẫn đỏ bừng lên. Tất nhiên là em không nỡ rồi, cô dịu dàng nói. Trương Dịch nhìn thấy dáng vẻ xấu hổ của cô, liền thấy ngứa ngáy trong người. Thực ra, hắn tin tưởng Tô Minh Ngọc là thật nhưng cũng không đến mức không để lại bất kỳ hậu chiêu nào. Cổ phần của tập đoàn đều là của một mình hắn, bất kể Tô Minh Ngọc thao túng thế nào thì nhiều nhất cũng chỉ khiến tập đoàn thua lỗ lớn mà thôi. Muốn khiến tập đoàn Thịnh Thế phá sản thì động tác lớn như vậy, bất kỳ ai cũng có thể nhìn ra, các giám đốc cấp cao của tập đoàn và em gái hắn là Trương Gia Gia đều sẽ nhắc nhở hắn. Mà điểm mấu chốt nhất thực ra là, Tô Minh Ngọc không có lý do gì để phản bội tập đoàn Thịnh Thế.
Cô là một người phụ nữ rất kiêu ngạo, khao khát lập công trong thương trường, trở thành nữ doanh nhân được mọi người ngưỡng mộ. Vậy thì nhìn khắp thế giới, không có nơi nào phù hợp với cô hơn tập đoàn thịnh thế hiện nay. Với xu hướng phát triển hiện tại của Taobao, việc thống lĩnh cả nước, tiến ra thế giới chỉ là chuyện sớm hay muộn. Trương Dịch trao quyền cho cô, để cô làm những gì mình muốn, điều này hấp dẫn hơn bất cứ điều gì. Hơn nữa, Trương Dịch đích thân ra tay, Mỹ Nam kế vừa tung ra, Tô Minh Ngọc có thể chạy thoát sao? Tô Minh Ngọc nào nghĩ được những tâm tư cẩn thận này của Trương Dịch. Có câu nói rất hay, phụ nữ khi yêu thì chỉ số thông minh đều là số âm. Trương Dịch vừa ra sân đã bá đạo ôm cô, tuyên bố chủ quyền đối với cô, điều này lập tức khiến Tô Minh Ngọc, nữ hoàng thương mại nổi tiếng của tỉnh Giang Nam này, xao xuyến trong lòng, những sự sáng suốt và quyết đoán trong lòng cô đều biến mất hết. Sự thật chứng minh, dù là người phụ nữ thông minh đến đâu, cũng không chịu nổi lời ngon tiếng ngọt của những gã đàn ông tồi. Trương Dịch nắm tay Tô Minh Ngọc, cô e thẹn, lúc này đã hoàn toàn đặt trọn trái tim mình vào Trương Dịch. Trợ lý nhỏ Điền Huệ ở phía sau lén nhìn cảnh này, rất hiểu chuyện không đi theo, tiễn hai người lên thang máy, đến phòng tổng giám đốc ở tầng cao nhất. Phòng tổng giám đốc rộng lớn, chiếm trọn một tầng lầu, ngoài phòng họp ra, còn có sân thể thao nhỏ và bếp. Điều này thuận tiện cho Tô Minh Ngọc làm việc và giải trí hàng ngày, nếu mệt có thể đến chơi golf và tennis một lúc. Còn về bếp thì có 5 đầu bếp nổi tiếng trong và ngoài nước chuẩn bị các thực đơn khác nhau mỗi ngày, cung cấp những món ăn ngon và bổ dưỡng nhất. Ban đầu, những thứ này đều được chuẩn bị cho Trương Dịch, nhưng Trương Dịch thích được hầu hạ ở nhà nên hầu hết các tiện nghi đều bị bỏ không. Tô Minh Ngọc là một người nghiện công việc, ngoài giờ làm việc và nghỉ ngơi, cô rất ít khi đến sân thể thao để giải trí. Trương Dịch lần đầu tiên đến văn phòng của mình, hắn thích thú nhìn không gian rộng lớn này. Tô Minh Ngọc đóng cửa lại sau lưng, sau đó thành thạo khóa cửa. Quay nhìn xung quanh, trong không gian trống trải ngoài một chiếc bàn làm việc rất lớn, có thể so sánh với giường nằm, chỉ có một chiếc ghế sofa và bàn trà để tiếp khách uống trà. Những nơi khác gần như không có gì. Trương Dịch khoanh tay đứng trước cửa sổ sát đất của tòa nhà cao nhất thành phố Thiên Hải, nhìn thành phố hiện đại khổng lồ trước mặt. Hắn cảm thán, làm việc ở nơi này mỗi ngày, Minh Ngọc, em vất vả rồi. Tô Minh Ngọc từ từ bước tới, đặt hai tay lên vai hắn, dịu dàng nói, có gì vất vả đâu. Có thể duy trì hoạt động của một tập đoàn nghìn tỷ và giúp anh gây dựng sự nghiệp, em rất mãn nguyện rồi. Cô e thẹn và mãn nguyện nói. Trương Dịch bất lực cười cười. Tô Minh Ngọc là một người phụ nữ làm việc rất điên cuồng, lòng nhiệt huyết với công việc này, ngay cả một người đàn ông như hắn cũng phải tự thấy không bằng. Nói đến đây, Trương Dịch thậm chí còn nghi ngờ cuộc sống trước đây của cô đã trải qua như thế nào, mới khiến cô có thể toàn tâm toàn ý lao vào công việc, thậm chí có lúc quên ăn quên ngủ. Mặc dù có chút đau lòng nhưng bản thân Trương Dịch cũng đã trải qua một thời gian điên cuồng. Có lẽ hắn có thể hiểu được, đối với những người nghiện công việc, niềm vui thu được từ thành quả công việc, đối với những người nghiện công việc thậm chí còn hơn cả chuyện ấy. Nhưng nhìn em vất vả như vậy, anh sẽ không nỡ. Trương Dịch quay người lại, nhẹ nhàng nắm lấy bàn tay mềm mại trắng nõn của Tô Minh Ngọc, đưa lên miệng nhẹ nhàng hôn. Tô Minh Ngọc cắn môi anh đào bằng hàm răng trắng muốt, gật đầu nói, nếu anh thấy em vất vả thì sao không thường xuyên đến thăm em. Nếu có anh bên cạnh giúp đỡ, dù công việc bận rộn đến mấy em cũng không thấy mệt. Trương Dịch nhất thời không nói nên lời, bây giờ hắn chẳng có chút động lực làm việc nào. Tô Minh Ngọc thấy vẻ mặt của Trương Dịch, không khỏi mỉm cười. Em nói đùa thôi, một thiên tài như anh nên dành tâm trí vào những việc vĩ đại hơn. Còn những chuyện vặt vãnh khác, cứ để em giúp anh hoàn thành. Cô trìu mến nhìn Trương Dịch, bàn tay vuốt ve khuôn mặt trị giá hàng trăm triệu. Trương Dịch nhìn người phụ nữ hoàn hảo này, khoảng cách gần như vậy, thậm chí có thể cảm nhận được hơi thở của cô. Hơi thở thơm tho, mùi hương dịu dàng trong miệng cô thật nồng nàn, giống như hoa hải đường vừa nở vào buổi sáng. Em nói đúng, anh nên dành thời gian cho những việc quan trọng hơn, chẳng hạn như bây giờ. Nhưng nghĩ lại, một người nghiện công việc như Tô Minh Ngọc, ở độ tuổi còn trẻ như vậy đã đạt được địa vị như ngày hôm nay, đương nhiên không có tâm trí dành cho tình cảm nam nữ. Minh Ngọc, sau này anh nhất định sẽ đối xử tốt với em. Tô Minh Ngọc dựa vào lòng Trương Dịch, vẻ mặt hạnh phúc nói, em tin anh, Trương Dịch. Em cũng sẽ dùng hết sức lực của mình để giúp anh hoàn thành sự nghiệp vĩ đại. Sau khi tắm xong, Tô Minh Ngọc dịu dàng giúp Trương Dịch mặc quần áo. Khi cài thắt lưng cho hắn, cẩn thận cài từng chiếc cúc áo, dịu dàng như một cô dâu mới cưới. Hôm nay anh nghỉ ngơi trước đi, có chuyện gì đợi anh khỏe rồi xử lý sau. Trương Dịch đi tới, giật lấy điện thoại của cô, nói rất cứng rắn. Tô Minh Ngọc vẻ mặt bất lực, ôi, không được. Tập đoàn mỗi ngày có nhiều việc như vậy, nếu em không xử lý thì làm sao được. Làm chậm trễ thì làm chậm trễ, tiền nhiều đến mấy cũng không quan trọng bằng sức khỏe của em. Trương Dịch cứng rắn nói, Minh Ngọc, em nhớ cho anh.
Tiền kiếm không bao giờ hết nhưng nếu cơ thể có vấn đề thì dù có bao nhiêu tiền cũng không đổi lại được. Thấy Trương Dịch nghiêm túc nói với mình như vậy, Tô Minh Ngọc cũng cảm thấy ấm lòng. Được rồi, hôm nay em không làm việc được chứ gì. Cô dỗ dành Trương Dịch. Trương Dịch cười, vậy thì tốt, hôm nay hiếm khi anh đến tập đoàn, em dẫn anh đi tham quan nhé. Buổi tối thì gọi cả Gia Gia, chúng ta cùng nhau ăn một bữa cơm. Tô Minh Ngọc bất lực nhưng lại hạnh phúc cười, cô vốn định đánh trống lảng Trương Dịch, sau đó lén lút làm việc. Nhưng không ngờ Trương Dịch đã nhìn thấu hết, đành phải nghe lời hắn. Thật ra nhìn Tô Minh Ngọc liều mạng làm việc như vậy, Trương Dịch cũng rất đau lòng. Chỉ là chuyện của tổng tài hắn không làm thì phải có người làm. Nếu người đó không phải Tô Minh Ngọc, bây giờ hắn cũng không yên tâm giao cho ai khác. Sau này xem hệ thống có thể thưởng cho mình một hệ thống quản lý, hoặc là trí tuệ nhân tạo gì đó không. Như vậy sẽ không cần để Minh Ngọc vất vả như vậy. Trương Dịch thầm nghĩ trong lòng. Hai người lại đi thị sát một lượt các phòng ban trong tập đoàn. Lần này không giống như buổi sáng Trương Dịch chỉ xem qua loa, xem thái độ làm việc của các phòng ban, có ai làm việc qua loa, lười biếng hay không. Còn buổi chiều, chính là kiểm tra nội dung công việc của các phòng ban, quan tâm đến các hạng mục kinh doanh của tập đoàn. Nói đến đây, ngoài thương mại điện tử, quy mô của Thịnh Thế vẫn rất lớn, bao gồm bất động sản, khách sạn, du lịch, đồ uống, bán lẻ và nhiều ngành khác. Trước đây Trương Dịch không quan tâm đến những thứ này nhưng lần này lại xem xét cẩn thận, tìm hiểu tình hình kinh doanh của toàn bộ tập đoàn. Chỉ số thông minh của hắn là 200, những thứ này chỉ cần nhìn một lần là nhớ hết vào đầu. Một số mô hình kinh doanh cũ, trong mắt hắn vẫn còn những chỗ không hợp lý, có rất nhiều chỗ để cải tổ. Có một số việc Trương Dịch đã nêu ra ngay tại chỗ, yêu cầu họ lập tức cải tổ. Còn đối với một số hạng mục kinh doanh hơi phức tạp, cần phải động đến nhiều thứ, hắn đều bảo Điền Huệ ghi lại, sau đó sẽ họp để điều chỉnh. Đi hết một buổi chiều, lại đến giờ tan làm, Trương Dịch liền gọi điện cho Trương Gia Gia, gọi cô ra ngoài cùng ăn một bữa cơm. Buổi sáng, trước mặt toàn thể nhân viên tập đoàn, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc ôm nhau trước cửa lớn, đây đã là công khai mối quan hệ của hai người. Vì vậy, Trương Gia Gia cũng biết, từ nay về sau Tô Minh Ngọc chính là chị dâu của mình. Cô rất vui vì điều này, bởi vì trong mắt cô, anh trai là một người rất lợi hại. Còn Tô Minh Ngọc, nữ hoàng thương giới nổi tiếng của thành phố Thiên Hải, cũng là thần tượng trong lòng cô. Nếu sau này hai người có thể ở bên nhau, đó chính là một đôi trời sinh. Hơn nữa, với đầu óc linh hoạt của mình, Trương Gia Gia nghĩ sâu xa hơn, sau này Tô Minh Ngọc có thể nói là hiền nội trợ của Trương Dịch, có thể giúp anh quản lý tốt Thịnh Thế. Vì vậy, dù xét ở góc độ nào, cũng không có người phụ nữ nào phù hợp với Trương Dịch hơn Tô Minh Ngọc. Lần này thì tốt rồi, lần sau mẹ gọi điện hỏi chuyện của anh, em có thể báo tin vui này cho họ rồi. Trương Gia Gia vui vẻ cười nói, bố mẹ biết anh tìm được bạn gái tốt như vậy, chắc chắn sẽ rất vui. Tô Minh Ngọc nở nụ cười thoải mái, nói với Trương Dịch, có cơ hội, em cũng muốn đến thăm bác trai, bác gái. Trương Dịch gật đầu, được nhưng vẫn nên đợi thêm một thời gian nữa. Tập đoàn hiện tại đang phát triển khá nhanh, em đến một chuyến chắc không ở lại 3-5 ngày không được. Trên mặt Trương Dịch không có chút do dự nào, cũng không cố ý qua loa. Em thấy hay là đợi đến Tết đi. Mắt Tô Minh Ngọc sáng lên, phụ nữ được đưa về nhà vào dịp Tết thì không chỉ là bạn gái, mà là con dâu rồi. Có thể nói đây là truyền thống ở nông thôn. Nếu ở nhà hắn ăn Tết thì chuyện của cô và Trương Dịch coi như đã định rồi. Được, em nghe anh sắp xếp. Tô Minh Ngọc ngọt ngào nói. Một bữa cơm ăn rất vui vẻ, chị dâu và em chồng trước đây đã quen biết, ngày thường Tô Minh Ngọc cũng rất quan tâm đến Trương Gia Gia, vì vậy mối quan hệ của hai người cũng khá hòa thuận. Ăn xong, Trương Dịch muốn lái xe đưa Tô Minh Ngọc về. Em đi trước đây, Trương Gia Gia rất hiểu chuyện cười nói. Hôm nay không cần đâu, em tự về là được. Tô Minh Ngọc vuốt tóc nói với Trương Dịch. Ánh mắt Trương Dịch tự nhiên dừng lại trên chiếc váy bó của cô, lộ ra vẻ suy tư. Lúc này cô vẫn còn bị thương, có vẻ như phải nghỉ ngơi một chút. Anh đưa em về nhà thì không sao chứ, yên tâm, hôm nay anh sẽ ngoan ngoãn. Trương Dịch nói bên tai cô. Tô Minh Ngọc liếc nhìn Trương Gia Gia bên cạnh, mặt đỏ lên, nhẹ nhàng véo eo anh, nũng nịu nói, anh nghĩ gì vậy? Em còn phải về công ty một chuyến, có mấy hợp đồng gấp cần em duyệt. Đã nói là có chuyện gì đợi em nghỉ ngơi rồi hãy bận rộn mà. Ôi, cứ để đó em thấy khó chịu trong lòng. Ban ngày hôm nay cứ nhớ mãi, anh cứ để em làm xong đi. Tô Minh Ngọc ngước mắt rưng rưng nhìn Trương Dịch cầu xin. Trương Dịch có chút cạn lời nhưng đối với người ham công tiếc việc như Tô Minh Ngọc mà nói, để công việc chưa hoàn thành mà đi nghỉ ngơi, ngược lại sẽ khiến cô rất khó chịu, e rằng ngủ cũng không yên. Được rồi, anh tiện đường đưa hai người về. Nhà Trương Gia Gia ở khu Cẩm Tú Gia Viên gần tòa nhà trụ sở chính của tập đoàn nên vừa tiện đường. Vì vậy,
Hắn lái chiếc Bentley của mình đưa Tô Minh Ngọc đến công ty, sau đó lại đưa Trương Gia Gia đến khu nhà ở. Xe dừng lại dưới lầu chung cư. Trương Dịch nói với Trương Gia Gia, được rồi, em nhanh về đi. Anh đi cả ngày rồi, cũng phải về tắm rửa nghỉ ngơi một chút. Lúc này, Trương Gia Gia ngồi ở ghế sau lại bí ẩn xích lại gần, nói bên tai Trương Dịch, anh, hôm nay anh lãng mạn như vậy, ôm chị Minh Ngọc trước mặt mọi người, có phải thực sự định cưới chị ấy không? Nghe thấy câu hỏi này, Trương Dịch nhướng mày, cười hỏi, sao tự nhiên lại hỏi vấn đề này? Trương Gia Gia nhăn mũi, cười nói, vì từ nhỏ anh đã có rất nhiều cô gái thích, bên cạnh cũng có rất nhiều bạn gái. Nhưng bây giờ anh trở nên giàu có và có địa vị như vậy, nói rằng đột nhiên trở nên trung thủy, em thấy rất lạ. Trương Dịch cười. Ngốc ạ, ai nói thích là nhất định phải kết hôn. Bây giờ anh còn rất trẻ, muốn tận hưởng nhiều hơn niềm vui của cuộc sống. Chuyện kết hôn, sau này hãy nói. Trương Gia Gia tỏ vẻ hiểu ra, sau đó nói với Trương Dịch, em biết mà, anh nhất định rất thích chị Minh Ngọc. Dù sao một người phụ nữ xinh đẹp như vậy, năng lực làm việc lại mạnh mẽ như vậy, anh đương nhiên sẽ động lòng. Nhưng mà, anh chắc chắn sẽ không chỉ thỏa mãn với một mình chị ấy đúng không? Mặc dù nói như vậy có vẻ hơi tệ nhưng thực tế chính là như vậy. Trương Dịch thẳng thắn thừa nhận. Em phải hiểu rằng, nghèo thì độc thiện kỳ thân, giàu thì thê thiếp thành đàn. Năng lực càng lớn thì trách nhiệm càng lớn, anh chỉ muốn đóng góp nhiều hơn cho xã hội này, truyền bá gen ưu tú của mình nhiều hơn nữa mà thôi, có gì không được. Trương Gia Gia cười nói, nếu là người đàn ông khác, em nhất định sẽ mắng cho một trận. Nhưng nếu là anh trai ruột của em chỉ mong bên cạnh anh có càng nhiều phụ nữ ưu tú càng tốt. Chỉ là, với tư cách là em gái, em muốn nhắc nhở anh một chút, có thể bác ái nhưng đừng quá đa tình. Nếu không, một người phụ nữ ưu tú như chị Minh Ngọc sẽ không chấp nhận bên cạnh anh có quá nhiều phụ nữ lộn xộn. Lòng kiêu hãnh của chị ấy sẽ không cho phép chị ấy làm như vậy. Nghe thấy em gái nghiêm túc nhắc nhở mình, Trương Dịch cười mắng, con nhóc này, anh lúc nào cần em dạy bảo. Tô Minh Ngọc trong lòng hắn là duy nhất. Cho dù là nhan sắc hay tài năng, đều không phải những người phụ nữ khác có thể sánh được. Cô là lá cờ đỏ không bao giờ đổ trong nhà nhưng bên ngoài Trương Dịch chắc chắn cũng sẽ cờ bay phấp phới. Người ta cũng là vì anh thôi mà. Trương Gia Gia lẻ lưỡi, nói đùa. Nhanh về đi, anh biết chừng mực. Trương Dịch cười lắc đầu. Trương Gia Gia lúc này mới xuống xe, vui vẻ lên lầu. Trương Dịch nhìn theo bóng lưng cô, suy nghĩ một chút. Xem ra trong thời gian hắn không ở tập đoàn, Tô Minh Ngọc đã không ít lần kéo gần quan hệ với Trương Gia Gia, cho nên bây giờ Trương Gia Gia rất sùng bái cô. Điểm này có thể nhìn ra từ lúc ăn cơm, cô ấy đã coi Tô Minh Ngọc như chị dâu của mình rồi. Như vậy cũng tốt, cứ để Minh Ngọc làm bạn gái công khai của mình. Sau này đưa cô ấy về nhà, bố mẹ chắc chắn cũng vui. Nghĩ đến đây, Trương Dịch mỉm cười, lái xe trở về trang viên của mình. Nặc Nặc và Y Y mặc trang phục hầu gái màu xanh và màu hồng, đã ngóng trông ở cửa biệt thự từ lâu. Trương Dịch vừa xuống xe, hai cô liền chạy đến trước đài phun nước, ngọt ngào gọi, chủ nhân, chào mừng ngài trở về. Sau đó một trái một phải ôm lấy cánh tay Trương Dịch. Nhìn hai cô hầu gái xinh đẹp đáng yêu của mình, Trương Dịch nhún vai, vẫn là làm một công tử đào hoa thoải mái hơn. Trương Dịch trở về trang viên, hoạt động của Thịnh Thế tập đoàn lại đi vào quỹ đạo. Mọi việc trước đó đều đã chuẩn bị xong, tiếp theo chỉ cần Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ quản lý là ổn thỏa. Trương Dịch ở nhà mấy ngày, lại ân ái với Tô Minh Ngọc mấy ngày. Nhưng Tô Minh Ngọc là một người cùng công việc, phần lớn thời gian đều tăng ca ở tập đoàn, cho nên một tuần có lẽ chỉ gặp được 2-3 lần. Cô cũng có chút áy náy với Trương Dịch nhưng mỗi khi cô đầu tư vào công việc, cô lại phấn khích không thể kiềm chế, sau đó quên hết mọi thứ khác. Trương Dịch ở nhà thấy hơi chán, trang viên rộng lớn cũng đã đi hết một lượt. Vì vậy, hắn định ra ngoài chơi cho thỏa thích. Hôm đó, hắn gọi Lưu Tử Hào đến. Đội trưởng bảo vệ trang viên Hemingway này từng là lính đặc chủng, cả về võ thuật cá nhân lẫn thu thập tình báo đều rất xuất sắc. Trương Dịch cười hỏi hắn ta, nơi nào ở thành phố Thiên Hải của chúng ta có nhiều mỹ nữ nhất? Trước đây hắn cũng đã đến một vài hộp đêm nhưng với thân phận và tiền bạc của hắn lúc đó, về cơ bản đều là những nơi tiêu dùng khá thấp, chất lượng các cô gái cũng không đồng đều. Bây giờ hắn muốn ra ngoài săn sắc đẹp, đương nhiên phải đến những nơi cao cấp nhất. Lưu Tử Hào mặt lạnh như băng, trông rất nghiêm túc, thậm chí có chút cảm giác cấm dục. Nhưng khi nghe Trương Dịch hỏi vấn đề này, trong mắt hắn ta lập tức lóe lên một tia ngưng trọng. Sau đó Lưu Tử Hào tiến đến bên tai Trương Dịch, nhỏ giọng hỏi, thưa ngài thích loại hộp đêm nào? Trương Dịch nghe vậy, biết là có cửa rồi. Ồ, cậu hiểu rõ lắm nhỉ? Lưu Tử Hào cũng không có cảm giác ngượng ngùng nào, cười hì hì. Hắn ta xoa xoa tay nói với Trương Dịch, ngài cũng biết đấy, chúng tôi làm vệ sĩ, ngày thường phần lớn thời gian đều ở nhà trông coi, vì vậy, thời gian riêng rất quý báu. Đối với chúng tôi, yêu đương là quá xa xỉ,
cho nên không thể tránh khỏi việc phải dùng thời gian nghỉ ngơi ít ỏi hàng tuần để thư giãn. Trang viên Hemingway là trang viên cao cấp nhất thành phố Thiên Hải, đãi ngộ đối với tất cả người hầu đều là cao nhất, yêu cầu cũng nghiêm ngặt nhất. Như Lưu Tử Hào, với tư cách là đội trưởng bảo vệ, vệ sĩ riêng của Trương Dịch, lương một năm lên đến hàng triệu. Nhưng tương ứng với điều đó, hắn ta gần như không có ngày nghỉ trong 365 ngày, mỗi tháng chỉ có 2 ngày nghỉ mà thôi. Có câu nói hay, thép tốt phải dùng vào lưỡi dao. Vì vậy, Lưu Tử Hào đã dành rất nhiều thời gian để tìm kiếm những hộp đêm và trung tâm tắm rửa tốt nhất thành phố Thiên Hải. Người ta tặng cho hắn ta biệt danh Thiên Hải đại phiếu khách. Trương Dịch lập tức phấn chấn, không ngờ Lưu Tử Hào trông có vẻ nghiêm túc như vậy, hóa ra cũng là một lão làng. Ồ, vậy thì cậu phải nói cho tôi nghe thật kỹ. Lưu Tử Hào thấy ông chủ hứng thú, cũng cảm thấy gặp được tri âm, vì vậy đã kể hết những điều mình biết. Tôi thấy ngài cũng không phải là người mới rồi, hơn nữa với thân phận và địa vị của ngài, chỉ có thể đến những hộp đêm tốt nhất. Chỉ không biết ngài thích phiền phức một chút hay thích tiện lợi. Trương Dịch cười nói, phiền phức một chút thì thế nào, tiện lợi thì thế nào. Hắn cũng rất hứng thú với những chuyện này. Lưu Tử Hào làm đội trưởng bảo vệ trang viên Hemingway lâu như vậy, không chỉ có tiền mà còn có một số mối quan hệ xã hội. Những cảnh tượng mà hắn ta từng chứng kiến thậm chí còn phong phú hơn cả Trương Dịch, một chàng trai chưa làm tổng tài được nửa năm. Vì vậy, Trương Dịch cũng không ngại hỏi han, khiêm tốn cầu giáo. Lưu Tử Hào khẽ ho một tiếng, vẻ mặt kiêu ngạo nói, cái này thì phải nói rồi. Nếu ngài không thích phiền phức, muốn tìm được cô gái nhanh chóng, gọn gàng, sạch sẽ thì phải đến những nơi do những người đứng đầu trong giới này mở. Những nơi đó đều là dành cho hội viên, nếu không phải là quan chức cấp cao, nhân vật thượng lưu của thành phố Thiên Hải thì căn bản ngay cả cửa cũng không tìm thấy. Nhưng một khi ngài trở thành hội viên ở đó, mỗi năm đều nộp một khoản tiền phí hội viên. Vậy thì ngài cứ yên tâm, những cô gái ở đó chắc chắn sẽ khiến ngài hài lòng. Ngay cả những ngôi sao nữ mà ngài thường thấy trên TV cũng có thể đưa đến để rót rượu, thậm chí làm những chuyện tiến xa hơn. Lưu Tử Hào mặt đầy vẻ ám muội. Trương Dịch có thể nhìn thấy vẻ mong đợi trong mắt hắn ta. Rõ ràng, với thân phận của Lưu Tử Hào, có lẽ vẫn chưa đủ tầm để ngủ với các ngôi sao nữ. Ồ, tôi muốn ai cũng được sao? Trương Dịch hỏi đùa. Ai ngờ Lưu Tử Hào lại trả lời rất nghiêm túc, chỉ cần phí hội viên đủ, về cơ bản là có thể tìm được, ngoại trừ một số ít ngôi sao nữ. Nói đến đây, hắn ta chuyển hướng câu chuyện, tất nhiên, với thân phận của ngài, e rằng những ngôi sao nữ đó sẽ tranh nhau trèo lên giường của ngài. Trương Dịch nở nụ cười đầy ẩn ý, mặc dù biết giới giải trí rất hỗn loạn nhưng không ngờ lại có phúc lợi xã hội tốt như vậy. Đây có được coi là một cách đáp lại người hâm mộ không? Một lễ tạ ơn gì đó. Lưu Tử Hào cười hì hì, đều là do ảnh hưởng của người tổ chức đủ lớn. Ngài biết Trương Thắng Lợi chứ? Mắt Trương Dịch sáng lên, cái tên của người họ hàng này thì hắn làm sao không biết được. Anh nói đến Trương Thắng Lợi của nhóm nhạc BIGGANG sao? Tất nhiên là biết, anh ta được coi là ngôi sao hạng nhất rồi. Sao thế, anh ta cũng thường đến chơi sao? Lưu Tử Hào nói một cách bí ẩn, anh ta chính là ông chủ của loại tụ điểm đó. Ở giữa anh ta là cầu nối cho các quan chức cấp cao và các ngôi sao nữ trong giới giải trí. Trương Dịch bừng tỉnh, ồ, nói như vậy thì rất hợp lý. Chậc chậc chậc, nghe có vẻ rất đáng tin. Lưu Tử Hào không nhịn được liếm môi, vẻ mặt đầy mong đợi. Chỉ cần ngài chịu đến đó, tiết lộ một chút về thân phận của mình, Trương Thắng Lợi sẽ coi ngài là VIP siêu cấp. Đến lúc đó, ngay cả ngôi sao điện ảnh hàng đầu thành phố Thiên Hải là Dương Hiểu Anh cũng có thể tìm đến. Trương Dịch nghĩ đến nữ minh tinh xinh đẹp với khuôn mặt trái xoan, không khỏi liếm môi. Cô ấy không phải đã kết hôn rồi sao, còn chăm chỉ như vậy à? Đúng vậy, chính vì đã kết hôn rồi nên mới phải vì sự nghiệp của chồng mà kéo mối quan hệ. Những ngôi sao nữ đến đó không chỉ để kiếm tiền, thậm chí có người còn bỏ tiền ra nhờ Trương Thắng Lợi giới thiệu cho họ ông chủ. Suy cho cùng, trong giới này, nếu không có tiền bạc và nguồn lực thì chẳng là gì cả. Trương Dịch thở dài tiếc nuối, nghe có vẻ hấp dẫn nhưng tiếc là tôi không muốn bước vào giới đó. Lỡ như một ngày nào đó bị người ta phanh phui thì sẽ mất hết danh tiếng. Hơn nữa, nếu hắn thực sự thích ngôi sao nào, chỉ cần bỏ ra mười mấy tỷ đầu tư vào một bộ phim truyền hình là xong. Đến lúc đó, bên ngoài biệt thự của hắn, sẽ có cả một đội ngôi sao nữ xếp hàng chờ hắn lâm hạnh. Cậu vẫn giới thiệu cho tôi một nơi nào đó phiền phức hơn đi, Trương Dịch phẩy tay. Lưu Tử Hào nghe vậy, khẽ thở dài. Ban đầu tôi còn muốn theo ông chủ đi mở mang tầm mắt. Không tìm được ngôi sao hạng nhất thì tìm ngôi sao hạng 18 cũng được. Lúc này, hai người đã nói đến chủ đề chung của đàn ông, mối quan hệ cũng gần gũi hơn nhiều, lời nói của Lưu Tử Hào cũng có phần dí dỏm. Trương Dịch cười mắng, yên tâm đi, tôi sẽ không bạc đãi cậu đâu, nói nhanh cho tôi biết. Tiếp theo, Lưu Tử Hào giới thiệu cho Trương Dịch hộp đêm thứ hai. Hoa sen xanh. Trong giới game thủ của toàn thành phố Thiên Hải,
Hoa Sen Xanh được coi là một địa điểm nổi tiếng. Hệ thống thành viên, không có thành viên cấp cao giới thiệu thì không thể vào, việc thẩm tra thành viên cũng rất nghiêm ngặt. Nam giới thì phải là soái ca vừa đẹp trai vừa giàu có, hoặc là mỹ nữ xinh đẹp, quyến rũ. Nếu ở bên trong thấy có người ngoại hình không được ưa nhìn lắm thì không cần nghi ngờ, người đó, anh ta cô ta, hoặc là có thân phận không tầm thường, hoặc là có năng lực tài chính đáng nể. Nói một cách đơn giản, nếu không có nhan sắc siêu phàm thì phải có địa vị quyền thế không bình thường. Giống như địa điểm của Trương Thắng Lợi, đều là những địa điểm nổi tiếng về giao dịch tiền sắc, cũng là thánh địa ăn chơi trác táng của giới thượng lưu. Chỉ có điều địa điểm của Trương Thắng Lợi chủ yếu là quan chức cấp cao, người mẫu và diễn viên. Về cơ bản là sự kết hợp giữa ông già và mỹ nữ, mở ngẫu nhiên một phòng ngủ nào đó cũng có thể so sánh với phim trường Nhật Bản. Sự kết hợp tiêu chuẩn giữa nam diễn viên xấu xí và nữ diễn viên nhu mì, ngọt ngào. Còn Hoa Sen Xanh thì chủ yếu là thế hệ giàu có thứ hai và thế hệ quan chức thứ hai. Những người phụ nữ ở đây có người giàu có thứ hai thích chơi bời, có người mẫu chuẩn bị bám đại gia, cũng có phụ nữ kỹ thuật chuyên nghiệp. Nhưng hai loại sau nếu không có ngoại hình, vóc dáng hoặc kỹ thuật đỉnh cao thì thậm chí không có tư cách vào cửa. Nếu đàn ông muốn có tư cách được hưởng một đêm xuân thì phải sử dụng một số thủ đoạn để thể hiện sức hấp dẫn của mình. Nói một cách đơn giản, ở chỗ của Trương Thắng Lợi, anh không cần làm gì cả, hoặc không cần quan tâm đến điều gì, chỉ cần làm thẳng tay là xong. Nhưng đến Hoa Sen Xanh, có được em gái hay không còn tùy thuộc vào bản lĩnh của anh. Ngay cả một số thế hệ giàu có thứ hai đến đây cũng có thể vì thủ đoạn quá thấp kém, khiến người ta cảm thấy quê mùa nên chẳng thu được gì. Rốt cuộc, ở nơi này, thế hệ giàu có thứ hai đã trở nên tầm thường. Một chiếc Koenigsegg màu xám bạc dừng lại ở bãi đậu xe trước cửa Hoa Sen Xanh. Đêm xuống, Hoa Sen Xanh trông lại càng khiêm tốn, không có những ánh đèn đỏ xanh chói mắt nhấp nháy. Bề ngoài trông giống như một biệt thự sang trọng bình thường, chỉ có một ngọn đèn tường hình hoa sen màu xanh ở cửa. Lúc này, bãi đậu xe đã đậu đầy những chiếc xe thể thao cao cấp. Ferrari, Porsche, Bentley, chật ních, chỉ cần nhìn phong cách độ xe là biết dân chơi thiên hải đến rồi. Ngay cả trong số rất nhiều xe thể thao như vậy, chiếc Koenigsegg của Trương Dịch cũng có vẻ đặc biệt khác thường. Trước chiếc Koenigsegg CCXR trị giá 47 triệu, những chiếc xe khác trị giá 6-7 triệu, thậm chí cả chục triệu trông chẳng khác gì máy kéo. Trương Dịch ngồi ở ghế phụ, mặc một bộ quần áo hiệu thời trang. Còn người ngồi ở ghế lái là đội trưởng đội bảo vệ kiêm vệ sĩ riêng của hắn, Lưu Tử Hào. So với vẻ ngoài thường ngày trong bộ vest đen, không nói cười, lúc này Lưu Tử Hào cũng mặc một bộ quần áo hiệu thời trang, tóc vuốt keo, trông như một công tử bột. Nếu không phải vì khuôn mặt hắn ta quá cương nghị, cộng thêm làn da đen nhẻm vì nhiều năm trong quân ngũ thì có lẽ hắn ta có thể qua mặt được. Chỉ tiếc rằng đứng trước Trương Dịch đẹp trai phi thường, nhìn thế nào thì hắn ta cũng chỉ là một tên vệ sĩ đi theo hầu. Thưa anh, đây chính là Hoa Sen Xanh. Lưu Tử Hào chỉ vào tòa biệt thự đó nói với Trương Dịch. Trương Dịch chống một tay lên cửa sổ xe mui trần nhìn ra ngoài, lúc này, một chiếc Cadillac dừng lại không xa. Hai cô gái mặc trang phục biểu diễn lấp lánh, hở hang vội vã xách túi xách, đi giày cao gót chạy tới. Nhanh lên, sắp trễ rồi. Ôi, biết rồi, hôm qua anh chàng kia quá dữ dội, hại tôi ngủ đến tối. Hi hi, cô cũng không thiệt thòi gì đâu, không phải anh ta đã mua cho cô chiếc túi xách mới nhất của LV sao, hơn 100.000 đấy. Hừ, thế thì là gì chứ, lần trước anh chàng Lafitte kia, tôi đi với anh ta nửa tháng, anh ta đã trực tiếp cho tôi 300.000 đấy. Hai người vừa nói vừa cười đi đến cửa, một người đàn ông mặc vest đứng canh ở đó. Hai cô gái vừa nói vừa cười, rất khách sáo với người đàn ông đó. Còn người đàn ông đó thì lạnh lùng hất hàm vào trong, hai cô gái mới vội vã vào làm ăn. Gái bao thôi, thường thấy mà. Lưu Tử Hào nói với Trương Dịch. Tôi không ghét lắm. Trương Dịch rất thoải mái nhún vai, chỉ là tôi hơi sạch sẽ, không thích dùng đồ công cộng. Lưu Tử Hào nháy mắt với Trương Dịch, bên trong còn có những em gái tốt hơn vào đó anh cứ từ từ tìm. Hai người nhìn nhau cười, rồi bước xuống xe. Đến cửa Hoa Sen Xanh, Lưu Tử Hào chào người bảo vệ trông coi ở đó. Này, Jack, hôm nay tôi dẫn đến đây một vị khách quý. Người bảo vệ Jack nhìn Lưu Tử Hào, khóe miệng nở một nụ cười, cậu lâu lắm rồi không đến đây. Có thể thấy, anh ta và Lưu Tử Hào có mối quan hệ khá tốt. Chỉ có điều khi nhìn thấy Trương Dịch, anh ta lại dùng ánh mắt đánh giá nhìn hắn rất lâu. Lưu tiểu bố, cậu phải biết quy định ở đây chứ. Nếu không phải là SVIP thì không có tư cách kéo thêm thành viên mới. Những người đến nơi này, đa phần sẽ không dùng tên thật của mình. Dù sao thì mọi người đều có địa vị, thân phận, thường xuyên đến những nơi như thế này chơi, bị người có lòng để ý đến thì không tốt. Như Lưu Tử Hào, hắn ta dùng Lưu tiểu bố làm bí danh. Trương Dịch không nhịn được liếc anh ta một cái, thầm nghĩ,
Một đội trưởng đội bảo vệ mà làm bộ làm tịch như thể mình là người quan trọng lắm vậy, ai thèm để ý đến anh chứ? Chẳng lẽ còn có người đưa tin, kinh hoàng, đội trưởng đội bảo vệ của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch lại sống buông thả trong hộp đêm. Ước chừng tờ báo đó sẽ phá sản vì quá nhàn rỗi. Nhưng hắn ta cũng rất phối hợp nói, xin chào, tôi là William. Jack nghe vậy cau mày, khoanh tay hừ một tiếng. Hừ, ông là ai cũng không được, đừng tưởng rằng ông đẹp trai là có thể có đặc quyền. Không phải là hội viên thì chúng tôi đều không hoan nghênh vào. Lưu Tử Hào thấy thái độ của Jack thì bật cười. Jack, người bạn này của tôi là nhân vật lớn mà anh không chọc nổi đâu. Không chỉ anh, ngay cả ông chủ của anh cũng không dám chọc. Anh tốt nhất nên suy nghĩ cho kỹ rồi hãy nói. Trương Dịch nghe vậy, tiến đến bên cạnh Lưu Tử Hào nói, không phải đã nói là không được tiết lộ thân phận của tôi sao? Cậu làm ầm ĩ thế này, ngày mai lên trang nhất tin tức thì phải làm sao? Lưu Tử Hào vội vàng nói, tôi chỉ dọa anh ta thôi. Người này cứng đầu lắm, không dọa anh ta thì hôm nay thật sự khó mà đưa anh vào được. Trương Dịch cười bất lực. Lưu Tử Hào tuy có thể đưa hắn đến đây nhưng hắn ta chỉ là một đội trưởng đội bảo vệ, quả thực chỉ có thể tiếp cận xã hội thượng lưu mà thôi. Jack nghe lời của Lưu Tử Hào thì chẳng thèm để ý, nhân vật lớn, ở đây không thiếu nhân vật lớn nhất. Bất kể là ai, chỉ cần không phải là hội viên thì đều không được vào. Quy định chính là quy định, ai đến cũng vô dụng. Trương Dịch cười lắc đầu, sau đó tiện tay lấy một chiếc thẻ đen từ trong túi ra, đưa cho Jack. Anh xem thứ này, có thể cho tôi vào không? Ban đầu Jack còn chẳng thèm để ý đến Trương Dịch. Cậu ấm, công tử nhà quan nào mà anh ta chưa từng gặp. Lưu tiểu bố anh ta biết là một người có chút tiền nhưng cũng không phải là thân phận đặc biệt hiển hách gì. Người bạn anh ta đưa đến có thể là nhân vật lớn gì chứ. Nhưng khi Trương Dịch đưa chiếc thẻ đen kia tới, anh ta chỉ liếc nhìn một cái, lập tức trố mắt há hốc mồm. Trên chiếc thẻ đen đó có in hình một con rồng lớn màu bạc, không phải bạch kim hay bạc, mà là do từng viên kim cương vụn tạo thành. Thẻ đen VIP kim cương rồng đen của ngân hàng Hoa Dân. Jack không nhịn được kêu lên. Người bình thường có một lĩnh vực không thể tiếp xúc suốt đời, đó chính là VIP cấp cao của các ngân hàng lớn. Đừng nói đến người bình thường, ngay cả một số người giàu có cả đời cũng chưa chắc đã được nhìn thấy một lần. Ví dụ như ngân hàng Hoa Dân lớn nhất trong nước, có một loại thẻ đen VIP kim cương rồng đen mà chỉ những người có tiền gửi vượt quá 10 tỷ mới có tư cách sở hữu. Tiền gửi cá nhân không giống với tiền của công ty, những người có thể gửi 10 tỷ vào tài khoản cá nhân thì tài sản ít nhất cũng phải lên đến hàng trăm tỷ. Tiền gửi cá nhân 10 tỷ có ý nghĩa gì? Có một dữ liệu có thể giải thích vấn đề này, đó chính là ngân hàng Hoa Dân phát hành tổng cộng chỉ có 15 chiếc thẻ rồng đen. Đây là lần đầu tiên Jack tận mắt nhìn thấy thẻ rồng đen. Nhưng chỉ nhìn một cái, anh ta đã chắc chắn rằng đây tuyệt đối là thẻ rồng đen. Bởi vì hành vi xa xỉ khảm kim cương vụn lên thẻ ngân hàng này tuyệt đối không phải là giả mạo. Ngài, xin hỏi ngài là? Jack cúi người, thái độ đối với Trương Dịch trở nên cung kính, trên mặt nở nụ cười nịnh nọt. Tôi là William. Trương Dịch đưa tay lấy lại thẻ đen, cười nhạt. Jack bừng tỉnh, đúng rồi, người đến đây cũng sẽ không dễ dàng tiết lộ thân phận của mình. Xin ngài chờ một chút, tôi sẽ thông báo cho quản lý. Gặp được khách hàng lớn, Jack cũng rất căng thẳng, vội vàng liên lạc với quản lý của mình qua micro. Alo, quản lý, anh mau đến đây đi, ở đây có một vị khách hàng rất tôn quý, là lần đầu đến. Không phải do SVIP giới thiệu, anh mau đến đây một chút đi. Chưa đầy 1 phút, từ bên trong đã đi ra một người đàn ông trung niên mặc quần Tây Âu, áo sơ mi kẻ sọc. Ông ta trải đầu bóng bẩy, trông tuấn tú phi phàm, hiển nhiên quản lý có thể quản lý một hộp đêm cao cấp như vậy cũng không phải là người bình thường. Sau khi Jack thì thầm vào tai ông ta vài câu, mắt của người quản lý lập tức sáng lên. Ông ta tươi cười đi đến trước mặt Trương Dịch, rất lịch sự đưa tay phải ra, thưa ông, tôi là quản lý của Hoa Sen Xanh, Mạnh Phàm Sâm, ông là lần đầu đến đây sao? Trương Dịch mỉm cười, xin chào, tôi là William, là bạn tôi đưa tôi đến đây nhưng hình như ở đây chỉ cho hội viên vào, cho nên, có chút ngại. Hắn nhún vai. Mạnh Phàm Sâm đã nghe Jack nói về chuyện thẻ đen của Trương Dịch, vội vàng cười nói, xin đừng trách. Chúng tôi là câu lạc bộ dành riêng cho hội viên, để mang đến cho tất cả khách hàng môi trường thoải mái nhất nên phải hạn chế nghiêm ngặt người ra vào. Nhưng chúng tôi đã có thể xác nhận được thân phận của ông đủ tư cách làm hội viên. Xin ông hãy nhận lấy chiếc thẻ này, chào mừng ông đến với Hoa Sen Xanh. Mạnh Phàm Sâm lấy một chiếc thẻ hội viên màu xanh từ trong túi ra đưa cho Trương Dịch. Trương Dịch nhìn thoáng qua, cười hỏi, đây chỉ là thẻ hội viên bình thường thôi đúng không? Hắn vẫn có thể phân biệt được sự khác nhau giữa VIP và SVIP. Mạnh Phàm Sâm cười sâu xa, muốn trở thành SVIP cần phải trải qua sự thẩm định nghiêm ngặt của chúng tôi. Lần đầu ông đến đây nên chỉ có thể cấp cho ông thẻ hội viên bình thường trước.
Chiếc thẻ đen của Trương Dịch đã khiến Jack kinh ngạc, nhưng hiển nhiên Mạnh Phàm Sâm đã từng trải qua nhiều chuyện hơn Jack. Nhưng từ một phương diện khác cũng có thể thấy được, khách hàng trong quán bar Hoa Sen Xanh quả thực có rất nhiều người có thân phận rất cao. Trương Dịch chỉ cười nhạt, được thôi. Đây cũng là lần đầu tiên hắn đến, trước tiên cứ xem tình hình thế nào đã. Dù sao thì chỉ là một chiếc thẻ hội viên SVIP, nếu hắn thực sự muốn cũng không phải là chuyện khó. Vì vậy, Mạnh Phàm Sâm đưa tay ra, mời ông vào, chào mừng ông đến với Hoa Sen Xanh. Trương Dịch và Lưu Tử Hào đi lên cầu thang bước vào cửa lớn của Hoa Sen Xanh. Sau khi vào bên trong quán bar, nhìn xung quanh có thể thấy, cách bài trí và không khí bên trong hoàn toàn không giống với các hộp đêm bình thường. Nhạc gia du dương mang theo âm hưởng quyến rũ, khiến người ta đắm chìm trong đó, giải phóng bản năng nguyên thủy nhất. Từng chiếc ghế sofa cao cấp có phần tựa lưng rất cao, hình bán nguyệt, ngăn cách hoàn hảo tầm nhìn của những người xung quanh, giống như từng phòng riêng nhỏ vậy. Nhìn xung quanh, có thể thấy ở góc có vài chiếc ghế sofa có đôi chân trắng nõn, trên đó còn phủ ren đen, đang chuyển động theo nhịp điệu. Ánh mắt của Trương Dịch nhanh chóng lướt qua toàn bộ quán bar, bình tĩnh mà nói thì không quá đặc biệt. Chỉ có một điểm khiến mắt hắn sáng lên, đó chính là những cô gái đi lại không một ai không da trắng, dáng đẹp, chân dài. Có người tóc dài ngang eo, mái tóc đen mượt như nước, bộ đồ gợi cảm để lộ nửa bầu ngực, váy bó sát tôn lên vòng ba hấp dẫn. Có người để lộ nửa tấm lưng trần, ngồi trên ghế cao trước quầy bar, tay cầm ly rượu long lanh mơ màng, dường như đã say nhưng mỗi ánh mắt và mỗi động tác đều khơi gợi trái tim đàn ông. Rõ ràng, đây đều là khách quen trong quán bar, đang chờ tìm kiếm con mồi hoặc trở thành con mồi của người khác. Trương Dịch và Lưu Tử Hào vừa bước vào đã lập tức thu hút được một loạt ánh mắt chú ý. Nhiều phụ nữ nhìn thấy Trương Dịch, trong mắt đều lộ ra ánh mắt như mèo thấy cá béo. Những người phụ nữ ở đây hoặc là tiểu thư nhà giàu, hoặc là những cô gái từng trải, vừa nhìn thấy khuôn mặt tuấn tú và thân hình rắn chắc của Trương Dịch, cộng với bộ trang phục có giá ít nhất là 500.000, liền hiểu rằng đây là một món ngon. Mạnh Phàm Sâm dẫn Trương Dịch đến ngồi ở một chiếc bàn trống. Ngay lập tức, một người phục vụ đi tới đưa thực đơn, "Thưa ông muốn uống gì?" Mạnh Phàm Sâm giơ tay ra hiệu với người phục vụ, đưa cho William một chai Ace of Spades. "Đây là quà tôi tặng William, chúc anh chơi vui vẻ ở đây." Ra tay tặng luôn một chai Ace of Spades có thể bán được tới mười mấy vạn trong quán bar. Mạnh Phàm Sâm nở nụ cười hào phóng, dường như cho rằng hành động như vậy nhất định sẽ khiến Trương Dịch rất kinh ngạc. Người phục vụ gật đầu, vừa định đi lấy rượu, không ngờ Trương Dịch lại cười nói, "Tôi xin nhận tấm lòng của quản lý Mạnh nhưng tôi không quen uống loại rượu kém như vậy, hay là đổi chai khác đi." Nghe Trương Dịch nói vậy, người phục vụ lập tức ngây người. Ace of Spades chính là một trong những loại rượu đắt nhất trong quán bar của họ, ở đây không giống như bên ngoài. Cho dù là loại rượu bình thường nhất, giá cũng cao hơn bên ngoài gấp mấy lần. Một chai Ace of Spades phải hơn 100.000 có thể coi là kém sao? Ngay cả Mạnh Phàm Sâm cũng giật mình, chẳng lẽ Ace of Spades không hợp khẩu vị của ông sao? Ông muốn uống gì, khách sạn chúng tôi đều có thể cung cấp. Trương Dịch giơ hai ngón tay, mỉm cười nói, "Hai chai Romani Conti, phải trên 30 năm. Romani Conti, thương hiệu rượu vang ngon nhất, đứng đầu trong 10 loại rượu vang nổi tiếng thế giới. Nếu xét về vị thế trong số các loại rượu vang thì còn nổi tiếng hơn cả loại rượu vang mà ai cũng biết là Lafite." Ngay cả Mạnh Phàm Sâm cũng không nhịn được mà nuốt nước bọt. "Romani Conti ở đây của chúng tôi, loại trên 30 năm không còn nhiều, một chai phải trên 1,5 triệu. Mở loại rượu đắt như vậy trong hộp đêm, cho dù Hoa Sen Xanh là hộp đêm hàng đầu ở Thiên Hải cũng rất ít công tử có khả năng tiêu tiền như vậy. Giá cả rất hợp lý mà, có vấn đề gì sao, hay là rượu của các anh không đủ?" Trương Dịch dựa vào ghế sofa, khoanh chân cười hỏi. Ban đầu, Mạnh Phàm Sâm chỉ hơi khách sáo với Trương Dịch nhưng thấy hắn vừa đến quán bar đã gọi thẳng 3 triệu tiền rượu, không khỏi hơi đổi sắc. Phải biết rằng, những người đến nơi này tiêu tiền phần lớn đều là công tử nhà giàu thế hệ thứ hai ở Thiên Hải và các thành phố lân cận. Những người đó trong tay có rất nhiều tiền, lái xe sang trọng. Nhưng dù sao thì tiền của những người này đều là lấy từ gia đình. 3 hay 500.000 không thành vấn đề, vài triệu cũng có thể lấy được. Nhưng tùy tiện bỏ ra 3 triệu để mua 2 chai rượu vang thì không phải ai cũng làm được. Ít nhất là trong Hoa Sen Xanh, số người như vậy rất ít. Mạnh Phàm Sâm hít sâu một hơi, thái độ với Trương Dịch càng thêm cung kính hơn vài phần. "Xin anh đợi một lát, Romani Conti cần chuẩn bị thêm một thời gian, tôi sẽ đích thân đi lấy rượu." Nói xong, anh ta dặn dò nhân viên phục vụ bên cạnh, trước tiên mang một ít hoa quả và đồ ăn nhẹ lên cho Trương Dịch. Sau đó, anh ta xắn tay áo, đi vào hầm rượu lấy rượu. Lưu Tử Hào nhìn Trương Dịch với vẻ mặt kính nể, trong lòng cũng rất vui, có thể đưa ông chủ ra ngoài chơi, ôi, ra ngoài tận hưởng cuộc sống thật là tuyệt. Chai rượu ngon 1,5 triệu, hắn ta chưa từng được nếm thử. "Thiếu gia, anh thật là hào phóng." Lưu Tử Hào giơ ngón tay cái lên khen ngợi.
Lúc ra ngoài, Trương Dịch đã dặn Lưu Tử Hào đừng gọi mình là tiên sinh, vì như vậy sẽ khiến hắn trông già hơn. Vì vậy, Lưu Tử Hào đã đổi cách gọi Trương Dịch thành thiếu gia. Nhưng Trương Dịch chỉ cười nhạt, trong hầm rượu của hắn có Romani Conti. Loại rượu vang cao cấp này, sau khi uống vào, hương vị thuần hậu của nó thực sự khác biệt rõ rệt so với rượu vang thông thường. Tuy nhiên, Trương Dịch cũng không hiểu lắm về thứ này. Hắn gọi rượu vang chỉ để trấn áp bầu không khí, để Mạnh Phàm Sâm biết rằng hắn rất giàu, nói một cách đơn giản là để ra oai. Niềm vui của việc tiêu tiền không gì hơn thế nữa. Mà hành động đại gia của Trương Dịch cũng khiến nhiều người xung quanh chú ý. Quán bar tuy không nhỏ nhưng Trương Dịch là một cực phẩm, đương nhiên sẽ thu hút ánh mắt của nhiều phụ nữ. Lúc này, nghe Trương Dịch gọi một hơi 3 triệu tiền rượu Romani Conti, lập tức khiến 5-6 người phụ nữ xung quanh mắt sáng lên, cầm ly rượu đi tới. Thưa anh có thể mời em một ly không? Vài người phụ nữ có dáng người uyển chuyển, ăn mặc quyến rũ động lòng người, chỗ nào nên hở thì hở, chỗ nào không nên hở cũng hở, hận không thể mặc váy liền thành đồ bơi xuất hiện trước mặt Trương Dịch. Trương Dịch dựa vào ghế sofa liếc nhìn, phải nói rằng nhan sắc của mấy người phụ nữ này đều rất cao, không kém gì hai người hầu gái trong nhà. Trương Dịch cười nhạt, dang rộng hai tay, được thôi, ngồi xuống đi. Lưu Tử Hào rất tự giác giữ một khoảng cách, còn những người phụ nữ kia sau khi nhìn nhau, mặc dù trong mắt có chút cạnh tranh nhưng cũng rất kiềm chế, không tranh giành mà từng người ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch. Trương Dịch giang hai tay ra, lập tức ôm hai cô gái xinh đẹp nhất vào lòng, không khách sáo bắt đầu thể hiện ngón nghề của mình. Đã đến nơi như thế này, Trương Dịch muốn tìm niềm vui, đương nhiên không cần phải giả vờ nghiêm túc. Trước đây khi làm nhân viên kinh doanh, hắn thường xuyên mời khách đến những nơi như thế này nên cũng không phải là tay mơ. Thấy chỗ bên cạnh Trương Dịch đã đầy, có hai cô gái nhan sắc kém hơn một chút cũng để mắt đến Lưu Tử Hào bên cạnh. Họ nghĩ, có thể kết bạn với một công tử nhà giàu đẹp trai như vậy, hẳn là vị trông giống vệ sĩ này cũng không kém về tiền bạc. Vì vậy, hai cô em gái ăn mặc giản dị cười ngồi xuống. Thưa anh, cùng uống một ly nhé. Lưu Tử Hào cũng vui vẻ được nhờ vả Trương Dịch, một tay ôm một cô, sàm sỡ thỏa thích. Ha ha ha, được thôi. Rất nhanh, Mạnh Phàm Sâm đã đẩy xe đẩy hai chai Romani Conti đến. Một nhóm các cô gái nhìn thấy hai chai rượu nổi tiếng, đều hét lên. Oa, là Romani Conti. Anh William, anh có thể mời chúng em một ly không? Người ta muốn lắm. Vài cô gái đã bắt đầu mặt đỏ tía tai làm nũng với Trương Dịch. Vì mặc quần áo khá hở hang nên từ góc nhìn của Trương Dịch, hắn có thể nhìn rõ phong cảnh bên trong. Ha ha, chẳng phải chỉ là một chai rượu thôi sao? Nếu các em thích, tôi sẽ gọi thêm vài chai nữa, miễn là miệng các em đủ sức uống. Trương Dịch cười lớn. Rất nhanh vài cô gái đã mặt đỏ tía tai ngã gục vào người hắn nhưng vẫn thành thạo đưa tay ấn vào ngực Trương Dịch vẽ vòng tròn. Miệng của người ta không chỉ có thể uống rượu, mà còn muốn một thứ khác nữa. Quán bar vốn là nơi vui chơi giải trí, mọi người gặp được đối tượng ưng ý thì đơn giản và trực tiếp, không hề dề dà. Nhu cầu và ham muốn nguyên thủy nhất của con người, dưới sự dẫn dắt của rượu và môi trường, được phung phí một cách thoải mái. Mạnh Phàm Sâm ở bên cạnh dùng dụng cụ cẩn thận khui rượu, đối với cảnh tượng hấp dẫn trước mặt không có phản ứng gì, chỉ chuyên nghiệp tự tay rót rượu cho Trương Dịch rồi đưa qua. Trương Dịch nhận lấy một ly Romani Conti lắc lắc, trước tiên ngửi mùi thơm, mắt sáng lên. Mùi vị này, quả thực là hương vị thuần hậu chỉ có ở hàng chính hãng, cùng với mùi gỗ sồi tốt nhất. Nhưng ngay sau đó, hắn cười tà mị, không uống rượu mà đổ vào ngực một người phụ nữ. Á, anh William, anh thật hư. Người phụ nữ cố tình nói rất ấm ức. Trương Dịch cười nhìn cô ta, trêu chọc nói, bây giờ, cơ thể của em càng đắt giá hơn rồi. Người phụ nữ đó không những không tức giận mà còn nịnh nọt, nhưng rượu này rất đắt, chúng ta đừng lãng phí được không? Hay là, em đút cho anh uống nhé. Bên kia, Lưu Tử Hào cũng chơi rất vui vẻ với hai cô gái. Vừa uống rượu vừa sờ soạng, nhìn tình hình này, có lẽ không bao lâu nữa sẽ phát triển đến phòng riêng. Mặc dù Lưu Tử Hào rất thích ra ngoài chơi nhưng với tư cách là một vệ sĩ chuyên nghiệp, mỗi lần ra ngoài đều là để giải tỏa cơn tức giận. Trương Dịch không vội vàng như vậy, hắn ra ngoài chỉ để chơi, không phải vì thiếu phụ nữ. Vì vậy, hắn chỉ rót cho hai người phụ nữ một ly rượu, sau đó vỗ mông họ ra hiệu cho họ đi. Người tiếp theo. Hắn cười nói với một vài người phụ nữ đang háo hức bên cạnh. Vì vậy, hai cô gái đã mong đợi từ lâu vội vàng nhảy tới, một người bên trái và một người bên phải ôm lấy Trương Dịch. Đợi đến khi Trương Dịch chơi chán, hắn sẽ tùy tiện dẫn hai người phụ nữ rời đi, sau đó tận hưởng cuộc sống về đêm. Cái gọi là quán bar ở thành phố Thiên Hải, không phải là cách giải trí phóng túng như vậy sao? Trương Dịch được hai cô gái ôm ấp bên trái và bên phải tại quán bar Hoa Sen Xanh, những người phụ nữ vây quanh hắn tranh nhau khoe sắc, từng người một đều có nhan sắc khá ổn. Ăn quen cơm nhà, thỉnh thoảng gọi đồ ăn bên ngoài,
Trương Dịch cũng rất vui vẻ. Đúng lúc hắn cảm thấy đã đủ, muốn ôm hai cô gái rời đi thì Lưu Tử Hào mắt sáng lên, đột nhiên tiến lại gần nói với Trương Dịch, thiếu gia, anh đến rồi, có món ngon. Nói xong, hắn ta chỉ tay về phía quầy bar. Trương Dịch lập tức nhìn về phía quầy bar. Nói chung, nếu đã hẹn bạn bè thì mọi người sẽ xuống chọn một chỗ ngồi rồi từ từ trò chuyện sâu hơn. Còn những người ngồi ở quầy bar thì hoặc là chưa tìm được bạn, hoặc là vẫn đang tìm kiếm con mồi. Trương Dịch nhìn về phía quầy bar, ánh mắt sáng lên. Quả nhiên như Lưu Tử Hào nói, một người phụ nữ từ từ ngồi xuống quầy bar, cô ta mặc một chiếc áo 2 dây hở hang, để lộ phần lưng trần trắng nõn. Mái tóc dài ngang eo, mượt mà như nước chảy. Cô ta không trang điểm lòe loẹt, ngược lại chỉ trang điểm nhẹ nhàng như hoa sen mới nở thêm chút tinh tế, vẻ đẹp rất cao cấp. Nói thì có vẻ đơn giản nhưng đối với những người phụ nữ trong quán bar mà nói, chỉ trang điểm nhẹ nhàng mà đạt được hiệu quả như vậy thì quả thực không thể tưởng tượng nổi. Kết hợp với bộ trang phục thanh lịch như váy dạ hội, đôi chân thon thả mềm mại và đôi giày cao gót hở mũi. Một mình cô ta ngồi trước quầy bar, trên tay chỉ có một ly cốc tai, nhẹ nhàng nhấp môi đỏ hồng, như một đóa sen trắng nở rộ giữa chốn phồn hoa. Chỉ xét riêng về nhan sắc, Trương Dịch có thể cho cô ta 96 điểm. Nhìn cô ta rồi lại nhìn hai người phụ nữ đang ôm mình, thức ăn đến miệng bỗng nhiên không còn ngon nữa. Chỉ là Trương Dịch hơi nhíu mày, luôn cảm thấy người phụ nữ trước mặt có vẻ quen thuộc, dường như đã gặp ở đâu đó. Có lẽ là do khuôn mặt võng hồng, nên nhìn ai cũng thấy quen. Trương Dịch xoa xoa cằm, hỏi Lưu Tử Hào, anh có quen người phụ nữ này không? Lưu Tử Hào cười hì hì, Tổng Giám đốc Trương, nếu anh có thể hạ gục cô ta thì từ nay về sau sẽ không ai trong quán bar hoa sen xanh này không phục anh nữa. Nghe xong câu này, trong mắt Trương Dịch lại xuất hiện vẻ nóng lòng muốn thử. Ồ, câu này là có ý gì? Lưu Tử Hào cười nói, cô ta tên là Ba Ba, là nữ hoàng quán bar nổi tiếng của hoa sen xanh. Vóc dáng chuẩn, nhan sắc khỏi phải bàn. Từ khi cô ta xuất hiện ở hoa sen xanh, không biết bao nhiêu người đàn ông muốn hạ gục cô ta. Nhưng cho đến nay, vẫn chưa có ai thành công đưa cô ta đi. Trương Dịch nghe xong càng thêm hứng thú. Đến quán bar mà còn có người không ra ngoài tiếp khách sao? Thật thú vị, điều này có vẻ hơi phá vỡ quy tắc. Hay là cô ta chỉ đang tự dựng bia thôi? Trương Dịch khinh thường. Những cô gái thường xuyên đến hộp đêm sẽ không có vận may quá tệ, họ đều là khách quen của khách sạn, là nguồn thu của các bác sĩ sản khoa. Đến nơi như thế này mà còn giả vờ trong sáng, không phải là chuyện buồn cười sao? Nhưng Lưu Tử Hào lại nói, anh nói đúng, đến những nơi như thế này phần lớn là để tìm vui nhưng đúng là có một số ít người chỉ đến để tận hưởng không khí ở đây. Ba Ba có không ít người theo đuổi, nhiều công tử nhà giàu đã tặng quà và mời cô ta uống rượu. Nhưng bất kể là ai đến, cũng không thể thuần phục được con mèo hoang này. Thiếu gia, anh có muốn thử không? Lưu Tử Hào cười nói. Trương Dịch còn chưa kịp trả lời thì thấy một công tử ăn mặc rất thời trang, ngoại hình cũng khá điển trai đi tới. Công tử ngồi xuống trước mặt Ba Ba, tươi cười dùng hết mọi cách, cuối cùng còn móc ra một sợi dây chuyền kim cương đắt tiền từ trong túi. Nhưng Ba Ba chỉ liếc nhìn rồi khinh thường tự rót rượu uống. Công tử đó chưa đầy 3 phút đã chán nản bưng ly rượu quay về. Ở một bàn phía sau, mấy người bạn thân cùng nhau chế giễu. Anh Trấn, anh cũng không được à? Ha ha ha, em đã nói rồi mà, Ba Ba không dễ hạ gục như vậy đâu. Người phụ nữ này hơi thú vị, không biết lai lịch thế nào nhưng bất kể là ai muốn hẹn cô ta đều thất bại. Có phải cô ta đến để trêu chọc chúng ta không? Hừ, anh em mình ra ngoài là để làm gì? Đừng quên khẩu hiệu của chúng ta, không có người phụ nữ nào chúng ta không hạ gục được. Nhưng Trương Dịch lại chú ý thấy, mặc dù anh Trấn thất bại nhưng sợi dây chuyền kim cương của anh ta đã lặng lẽ được Ba Ba bỏ vào túi xách LV của mình. Ồ, thú vị đấy. Trương Dịch đột nhiên cảm thấy hứng thú với người phụ nữ này, cô ta có thể moi tiền của những công tử nhà giàu này, đây không phải là điều mà một người bình thường có thể làm được. Ít nhất cũng phải là cấp độ của Hải Hoàng. Rốt cuộc, những công tử nhà giàu có thể đến chơi ở nơi như thế này, ai mà không phải là người từng trải, đã gặp vô số phụ nữ. Vậy mà lại có thể tâm cam tình nguyện tặng quà đắt tiền cho cô ta, dù chưa đạt được mục đích. Phải nói rằng, người phụ nữ xinh đẹp tên Ba Ba trước mặt này rất có bản lĩnh. Hắn cũng không vội rời đi nữa, ngược lại ngồi xuống, cầm cốc rượu tùy tiện đổ vào ngực người phụ nữ bên trái. Chiếc áo khoác da sáng bóng của cô ta trông hơi giống áo khoác đánh cá của dân làng nên Trương Dịch không khỏi muốn thử xem khả năng chống nước có tốt không. Kết quả là người phụ nữ đó chỉ cười quyến rũ, rồi tiến lại gần Trương Dịch nói, ôi, William, cũng không còn sớm nữa rồi. Anh không đưa chúng em đi chơi ở nơi khác sao? Vội gì chứ, rượu còn chưa uống hết mà. Trương Dịch dùng tay đẩy cô ta ra, không cho cô ta đổ rượu lên người mình nhưng ánh mắt vẫn luôn nhìn chằm chằm vào Ba Ba. Vài người phụ nữ bên cạnh nhìn thấy ánh mắt của Trương Dịch, trong mắt lập tức lộ ra vẻ ghen tị và đố kỵ.
Cô ta ấy hả? Chỉ là một con trà xanh vừa muốn làm vừa muốn lập đền thờ trinh tiết thôi. William, anh đừng để cô ta lừa, nhiều người đàn ông đã tiêu không ít tiền cho cô ta, mua kim cương, mua túi xách nhưng cô ta nhận quà không ít, lại giống như con tỳ hưu chỉ ăn không nhà. Đúng vậy, loại phụ nữ như thế có gì tốt. Những người đàn ông khác đều hèn hạ, càng không có được thì càng phấn khích, liều mạng tặng quà cho cô ta. Đáng tiếc là đến một sợi tóc cũng không nhìn thấy. Hai người phụ nữ có thân hình đầy đặn tỏ vẻ không hài lòng làm nũng với Trương Dịch. Có thể thấy, họ không có ấn tượng tốt gì về ba ba. Điều này cũng dễ hiểu thôi, bởi vì khi ba ba xuất hiện trong hộp đêm, tất cả họ đều trở nên lu mờ. Đây không chỉ là sự chênh lệch về nhan sắc và vóc dáng, mà còn là sự khác biệt hoàn toàn về khí chất. Những người phụ nữ thực sự thanh lịch là từ trong ra ngoài, ba ba có một khí chất mà những cô gái làng chơi không bao giờ có được, đó là sự kiêu hãnh và trong sáng từ tận sâu trong xương cốt. Nếu không phải vì điều này thì làm sao cô ấy có thể khiến nhiều công tử nhà giàu mê mẩn đến vậy, dù biết rõ là không thể có được nhưng vẫn tâm cam tình nguyện tặng cho cô ấy nhiều quà như vậy. Trương Dịch không còn hứng thú với mấy người phụ nữ bên cạnh nữa, hắn đứng dậy trong ánh mắt luyến tiếc của họ. Tử Hào, mấy người phụ nữ này giao cho cậu, chơi vui vẻ nhé, tối nay tôi bao hết. Lưu Tử Hào nghe vậy thì lập tức cười toe toét, cảm ơn thiếu gia. Nói rồi, hắn ta giơ tay kéo phăng chiếc áo sơ mi trên người, để lộ cơ bắp màu đồng hun đúc đầy nam tính. Những người phụ nữ vừa buồn bã vì Trương Dịch thì lập tức cười tươi rói lại gần. Ba ba ngồi đó, bên cạnh là một ly cốc tài. Trong quán bar, nhiều công tử nhà giàu không tin vào điều đó, từng người tiến đến. Có người kể chuyện cười, có người giả vờ là hoàng tử buồn bã, có người cố gắng thể hiện sự giàu có của mình. Nhưng đối với những người đàn ông này, ba ba chỉ cười nhạt, lịch sự đáp lại từng người nhưng chỉ dừng lại ở mức đó, không có ý định đi theo họ. Còn đối với những món quà họ tặng, có món cô nhận, có món cô không chút do dự từ chối. Những người đàn ông đó lần lượt rời đi trong sự thất vọng, Trương Dịch nhìn thấy rất thích thú. Hắn cầm một ly rượu rồi đi về phía ba ba. Phụ nữ càng bí ẩn thì càng dễ khơi dậy ham muốn chinh phục của đàn ông, Trương Dịch cũng không ngoại lệ. Hắn cũng giống như những người đàn ông khác, đều muốn xem thử người phụ nữ bí ẩn nổi tiếng của hoa sen xanh này rốt cuộc là người như thế nào. Tuy nhiên, trong thâm tâm, Trương Dịch đã có phán đoán cơ bản về cô. Người phụ nữ này đã đến nơi như thế này, lại nhận quà của người khác, chứng tỏ cô không phải là người không màng đến thế tục. Nói thật, nếu giả vờ trong sáng ở quán bar thì chắc chắn là rất ngu ngốc và cũng rất đáng khinh. Nhưng cô cũng không phải không có lựa chọn, mà là có mục đích nhận quà. Vì vậy, có thể cho rằng, cô có ánh mắt rất cao. Nói cách khác, Trương Dịch cơ bản có thể phán đoán rằng, đây là một món hàng cao cấp đang chờ được bán. Giống như kỹ nữ trong lầu xanh thời xưa, cố tình tỏ ra lạnh lùng, không dễ dàng tiếp khách, ngược lại có thể kiếm được nhiều tiền hơn. Mà khách hàng dù biết rõ điều đó nhưng vì sĩ diện nên vẫn đua nhau ném tiền vào. Trương Dịch nhấp một ngụm rượu vang, mỉm cười nghĩ. Nhưng có sao đâu, hắn có tiền. Thấy Trương Dịch định tiến đến tán tỉnh ba ba, đột nhiên một cánh tay chặn trước mặt hắn. Trương Dịch cúi đầu nhìn xuống thì ra là thiếu gia họ Trần vừa bị từ chối. Anh bạn, đừng phí công nữa, thấy anh mới đến, tôi nhắc nhở anh một câu. Người phụ nữ này không phải là loại mà tay mơ như anh có thể tán tỉnh được đâu. Trương Dịch cười nhếch mày, ồ, cũng chưa chắc, đã đến lần đầu thì phải xem thử món hàng tốt nhất trong quán này là như thế nào chứ. Nghe Trương Dịch nói vậy, mấy công tử nhà giàu ngồi cùng bàn đều lộ vẻ kỳ lạ. Sau đó, họ nhìn về phía một chàng trai trẻ nhuộm tóc trắng, đẹp trai ngồi chính giữa. Anh ta trông chỉ khoảng 20 tuổi, rõ ràng còn hơi non nớt nhưng vẻ mặt kiêu ngạo, hận không thể nói với mọi người rằng tao là số một thiên hạ. Có thể thấy, anh ta là đại ca trong nhóm nhỏ này. Thiếu gia Hàn, chuyện này. Thiếu gia họ Trần nhìn chàng trai tóc trắng kia với ánh mắt dò hỏi. Thiếu gia họ Hàn chỉ liếc nhìn Trương Dịch rồi cười khinh thường. Anh ta cúi đầu nghịch chiếc nhẫn hình đầu lâu khổng lồ trên ngón tay, thản nhiên nói, thì cứ để anh ta thử đi. Dù sao ba ba cũng không phải loại người mà anh ta có thể tán tỉnh được. Thiếu gia họ Trần nghe vậy mới cười hì hì với Trương Dịch, anh bạn, tự anh tìm đến đấy thôi. Tôi chỉ có thể khuyên anh một câu, đừng lún quá sâu. Trương Dịch liếc nhìn chàng trai tóc trắng kia, rồi lại nhìn ba ba đang ngồi ở quầy bar. Vị trí này vừa vặn có thể thu trọn dáng người của ba ba vào tầm mắt. Ha ha, hóa ra là vậy. Trương Dịch hiểu rồi, xem ra thiếu gia họ Hàn này cũng là người theo đuổi ba ba. Chỉ là hiện tại có vẻ như vẫn chưa theo đuổi được. Những nơi cao cấp như thế này có quy tắc riêng, ông chủ có thế lực rất lớn, không ai dám gây chuyện ở đây. Vì vậy, nếu để mắt đến ai, đều phải dùng bản lĩnh để khiến đối phương tự nguyện đi theo mình. Nếu dùng thủ đoạn bỉ ổi, một khi bị phát hiện không chỉ bị đưa vào danh sách đen, thậm chí còn bị ông chủ trừng phạt. Đây không phải là những quán bar hỗn loạn bên ngoài kia.
Có lẽ, đây chính là lý do tại sao một người phụ nữ như Ba lại có thể bình tĩnh tự tại giữa bầy sói. Theo kinh nghiệm của Trương Dịch, nếu cô ấy đến những quán bar nhỏ hỗn loạn hơn, e rằng chưa được mấy lần đã bị đại ca nào đó bắt cóc, rồi đủ kiểu tư thế. Thử thì thử. Trương Dịch cười khẩy, rồi cầm ly rượu đi về phía Ba. Hành động của hắn lọt vào mắt của tất cả những người đàn ông trong quán bar. Nhiều người cười ha hả chế giễu. Nhìn kìa, có một kẻ không sợ chết đi kìa. Ha ha, nhìn mặt có vẻ lạ, chắc là mới đến. Vẫn còn trẻ người non dạ, đừng nói đến chuyện Ba không thể tán tỉnh được. Ngay cả khi anh ta có bản lĩnh đó, thiếu gia họ Hàn cũng sẽ không để anh ta đắc thủ. Chờ xem kịch hay đi, lúc đó anh ta chắc chắn sẽ rời đi với vẻ mặt thất vọng, coi như cho anh ta một bài học. Trương Dịch có thính lực rất tốt, đương nhiên có thể nghe thấy những lời đó. Nhưng hắn chỉ cười lắc đầu, rồi ngồi xuống bên cạnh Ba. Tôi muốn một ly rượu vang đỏ Glenmorangie. Trương Dịch mỉm cười nói với người pha chế. Người pha chế nghe vậy thì sửng sốt. Glenmorangie là loại rượu vang đỏ hào hạng của Pháp, lại là hãng nhỏ, chỉ sản xuất rượu vang đỏ cao cấp nhất. Mặc dù không quá nổi tiếng nhưng trong giới thượng lưu, đây lại là loại rượu thường có trong các bữa tiệc. Bởi vì giá một chai của nó ít nhất cũng phải hơn 100.000. Mà ở một nơi như Hoa Sen Xanh này, giá một ly phải tăng lên gấp nhiều lần, một ly đã lên đến 100 mấy. Người pha chế ngạc nhiên không phải vì giá cả, với giá này, những công tử nhà giàu ở đây nếu muốn uống cũng uống được. Nhưng đến đây mà không uống rượu pha chế, mà trực tiếp gọi rượu vang đỏ thì không nhiều. Tuy nhiên, người pha chế rất nhanh đã nhìn Ba, rồi lộ ra vẻ bừng tỉnh. Anh ta cho rằng Trương Dịch chắc chắn muốn dùng cách này để gây sự chú ý của Ba. Được, xin anh đợi một lát. Trong mắt anh ta thoáng hiện lên một nụ cười tinh quái, theo anh ta thấy, Trương Dịch lại sắp trở thành một linh hồn khốn khổ dưới đôi giày cao gót sắc nhọn của Ba rồi. Ba xuất hiện ở Hoa Sen Xanh này đã nửa năm nhưng chưa từng có một người đàn ông nào chinh phục được cô. Nhưng anh ta cũng không vạch trần, luôn có một số người đàn ông tự cho mình là khác biệt. Miễn là họ sẵn sàng bỏ tiền mua rượu, bản thân lại có thể kiếm được hoa hồng cao thì sao lại không vui chứ. Trương Dịch ngồi xuống, vừa định nghĩ xem nên nói chuyện với người phụ nữ này như thế nào. Ai ngờ lúc này, Ba vốn dĩ có vẻ lười biếng, dường như chẳng thèm để ý đến ai, lại đột nhiên quay đầu lại với vẻ ngạc nhiên, nhìn chằm chằm vào anh. Ôi, anh là Trương Dịch. Ba mở to đôi mắt đẹp, vẻ mặt ngạc nhiên nói. Trương Dịch còn chưa kịp nói gì, cô đã chủ động lên tiếng trước, khiến Trương Dịch cảm thấy khó hiểu. Ủa, nàng thơ lạnh lùng, đóa sen trắng không lay chuyển đâu rồi. Sao gặp tôi lại chủ động thế này? Được rồi, hắn thừa nhận mình quá đẹp trai. Nhưng lúc này trong lòng Trương Dịch không phải kinh ngạc nhiều hơn sao? Biết thân phận của hắn không nhiều, quan trọng là trong số những người phụ nữ hắn quen biết, có nhan sắc như Ba thì không có mấy người. Xét về nhan sắc và vóc dáng, chiếc váy dài màu xám bạc mềm mại của cô ôm sát cơ thể, nhìn gần, bộ ngực căng tròn như quả bóng rổ vì chất liệu vải mà phác họa nên đường cong hoàn hảo, thậm chí còn phản chiếu ánh sáng trắng như sữa, khiến người ta ngỡ ngàng như thể nhìn thấy cảnh xuân nào đó. Nhưng trên thực tế, chiếc váy quyến rũ này che chắn những nơi quan trọng của cô rất kín đáo, chỉ tạo cho người ta cảm giác gợi cảm mà thôi. Cô quen tôi sao? Trương Dịch tò mò hỏi, lúc mới gặp Ba, hắn đã thấy có chút quen mắt. Bây giờ nhìn gần hơn, hắn càng thấy như đã từng gặp ở đâu đó. Nhưng hắn nghĩ mãi cũng không nhớ ra đã gặp người đẹp như vậy vào lúc nào. Ba nghe vậy, trong mắt thoáng hiện lên vẻ đắc ý và tinh quái. Tất nhiên rồi, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, sao tôi quên được chứ? Trương Dịch sửng sốt, rồi cười bất lực, thì ra là vậy. Cũng chẳng trách cô đối với người khác đều thờ ơ nhưng khi nhìn thấy mình lại nhiệt tình như vậy. Thì ra là vì biết thân phận của mình. Điều này cũng dễ hiểu thôi. So với những người tuy gia cảnh khá giả nhưng không được thừa kế tài sản của gia đình thì Trương Dịch, một thế hệ giàu có với khối tài sản hàng nghìn tỷ và đẹp trai lịch lãm, rõ ràng hấp dẫn hơn nhiều. Ôi, sức hấp dẫn chết người mà tôi không thể che giấu được này. Đã nhận ra rồi thì tôi mời cô một ly nhé, nhưng đừng tiết lộ thân phận của tôi. Trương Dịch thản nhiên nói. Lúc này, người pha chế đã mang rượu vang đến, cẩn thận rót cho Trương Dịch một ly. Một ly rượu vang giá cả 100.000, anh ta không nỡ đổ một giọt nào. Rót cho cô ấy một ly nữa. Trương Dịch chỉ vào Ba bên cạnh nói. Người pha chế nhìn Trương Dịch với vẻ ngạc nhiên, rồi nhìn Ba. Theo ấn tượng của anh ta, Ba chưa bao giờ dễ dàng uống rượu của người khác, vì cô sợ có người động tay động chân vào rượu. Mặc dù ở Hoa Sen Xanh không được phép sử dụng thuốc, nhưng những tay lão luyện đương nhiên cũng có thủ đoạn của họ, chẳng hạn như một số loại cốc tai uống vào giống như nước trái cây nhưng thực tế độ cồn rất cao. Khi các cô gái uống vào sẽ không cảm thấy có gì nhưng sau khoảng mười mấy phút sẽ thấy trời đất quay cuồng, rồi bất tỉnh nhân sự.
Nhưng ba ba lại mắt sáng lấp lánh, quét sạch vẻ lười biếng trước đó rồi gật đầu. Rót cho tôi một ly đi, đây là bạn tôi. Người pha chế tỏ vẻ ngạc nhiên, đành phải rót cho ba ba một ly. Không ngờ lại gặp anh ở đây. Ba ba chống cằm, mỉm cười nhìn khuôn mặt nghiêng của Trương Dịch. Khác với vẻ lạnh lùng vừa rồi, lúc này ba ba nhìn Trương Dịch, vẻ mặt nhiệt tình, cứ như mèo nhìn thấy cá. Tôi như con cá trong ao sen của cô sao? Cái quái gì thế? Một người phụ nữ lạnh lùng đột nhiên trở nên nhiệt tình, ngược lại khiến Trương Dịch cảm thấy hơi không quen. Chúng ta đã gặp nhau khi nào? Hay là cô nghe tin tức về tôi từ đâu? Trương Dịch thản nhiên hỏi. Cái này thì anh phải tự nghĩ thôi, chúng ta đã gặp nhau rồi, chẳng lẽ anh nhanh quên thế sao? Ba ba cố ý hỏi. Gặp nhau trước đây. Trương Dịch nhíu mày, thực sự không nhớ ra mình đã tiếp xúc với cô ta khi nào. Ít nhất là mấy tháng nay ở thành phố Thiên Hải, phần lớn thời gian hắn đều xử lý công việc của công ty, cũng không có thời gian ra ngoài. Nếu tính xa hơn nữa thì hắn lại ở quê nhà Linh Quỳ hơn nửa tháng. Ha ha, chắc chỉ là mấy cô gái đào mỏ muốn tiếp cận mình thôi. Trương Dịch lập tức hiểu rõ tâm tư của người phụ nữ trước mặt. Muốn tiếp cận mình thì cứ nói thẳng, cô cũng không tệ, dáng người cũng khá đẹp, tôi không ngại cùng cô vui vẻ một đêm. Ánh mắt hắn lướt qua đường cong chữ S của ba ba. Dáng người thực sự rất đẹp, có thể thấy chắc chắn là đã tập luyện, nếu không sẽ không tăng 1 phân thì béo, giảm 1 phân thì gầy như vậy. Chiếc váy xẻ tà lớn để lộ đôi chân trắng nõn, mịn màng đến mức sắp nhỏ nước. Khóe miệng Trương Dịch hơi cong lên, đột nhiên không muốn chơi trò vòng vo nữa. Theo đuổi phụ nữ. Cô đùa với tôi à? Hắn vất vả để hệ thống tặng cho khối tài sản nghìn tỷ, không phải để cầu xin phụ nữ lên giường với mình. Chúng ta trực tiếp đi nhà nghỉ hay là chơi trò vòng vo? Hắn trực tiếp áp sát vào tai ba ba, nhỏ giọng nói. Đồng tử của ba ba đột nhiên co lại, toàn thân cứng đờ. Trước đây những người đàn ông đến tán tỉnh cô mặc dù cũng có người rất táo bạo và háo sắc nhưng không có một ai vừa gặp đã muốn lên giường với cô. Hành động táo bạo và trực tiếp như vậy khiến cô cảm thấy cả trái tim và cơ thể mình đều nóng lên. Trong lúc nhất thời, ba ba không biết trả lời Trương Dịch như thế nào. Còn Trương Dịch thấy vậy, trong lòng lại cười lạnh không chút để tâm. Còn giả vờ với tôi làm gì? Hắn trực tiếp đặt tay trái lên đùi trắng nõn mềm mại của ba ba, nhẹ nhàng bóp một cái. Chết tiệt, thật sự vừa chân vừa đàn hồi, đúng là cơ thể của thiếu nữ, đàn hồi đến mức tay hắn sắp tê liệt. Lúc này, rất nhiều người đang chờ xem trò hay của Trương Dịch. Họ vừa uống rượu vừa nói chuyện phiếm. Ha ha ha, người đàn ông này nhiều nhất chỉ chống được 3 phút, chắc chắn sẽ phải đầu hàng. Đúng vậy, ba ba là người phụ nữ rất khó chơi, nếu dễ dàng như vậy, tôi đã sớm đưa cô ta lên giường mười mấy lần rồi. Chậc chậc chậc, đôi chân dài miên man tập luyện đến mức vừa vặn này, tôi có thể chơi cả năm. Bàn của Hàn Thiếu, bên cạnh anh ta dựa vào hai người phụ nữ quyến rũ nhưng mắt anh ta vẫn luôn nhìn chằm chằm vào Trương Dịch với vẻ buồn cười. Trong mắt anh ta, chỉ có ba ba là người phụ nữ khiến anh ta rung động. Thật khó tưởng tượng, vị thiếu gia thường xuyên lui tới các hộp đêm lớn này lại có thể rung động trước một cô gái hộp đêm. Nhưng từ khi gặp ba ba lần đầu tiên, anh ta đã biết mình yêu cô ta. Bởi vì đã trải qua nhiều trận chiến nên anh ta có thể nhìn ra ngay, cô gái này khác với những cô gái hộp đêm khác. Trên người cô ta có một khí chất quý phái từ trong ra ngoài, khiến người ta không thể thoát ra được. Quan trọng nhất là cô ta quá đẹp, bất kỳ gã háo sắc nào cũng sẽ chìm đắm. Thiếu gia họ Trần ở bên cạnh chế nhạo Trương Dịch, không biết lượng sức mình, anh ta sẽ sớm hiểu ra thôi, một người phụ nữ hoàn hảo như chị dâu chỉ có Hàn Thiếu chúng ta mới có thể chế ngự được. Vừa dứt lời, trong mắt Hàn Thiếu đột nhiên lóe lên một tia sát khí lạnh lẽo. Tất cả mọi người kinh ngạc ngồi thẳng dậy, bởi vì họ thấy đôi bàn tay không an phận của Trương Dịch thực sự đã chạm vào đôi chân dài trắng nõn hoàn mỹ mà chưa có người đàn ông nào từng chạm vào của ba ba. Mà điều khiến mọi người không thể chịu đựng nhất là ba ba lại không hề tỏ ra phản kháng. Trương Dịch tưởng rằng ba ba chỉ là một cô gái đào mỏ cao cấp, thực tế không khác gì người phụ nữ vừa để hắn rót rượu vang vào ngực. Vì vậy, hắn trực tiếp bắt đầu động tay động chân, vuốt ve đùi cô ta. Vì cảm giác thật tuyệt nên nhất thời hắn không nỡ buông tay. Bị Trương Dịch sờ mó như vậy, ba ba lập tức tỉnh táo lại. Anh chạm vào chân em. Tôi biết, cảm giác khá tốt, cảm ơn cô đã khoản đãi. Ba ba trợn tròn mắt, không ngờ người đàn ông kỳ lạ nổi tiếng trong giới thương mại này lại vô lại đến vậy. Trương Dịch không cho cô ta cơ hội phản bác, tiếp tục nói, thế nào, uống hết rượu chưa? Uống hết rồi thì đi theo tôi, tối nay, tôi muốn cô. Hắn dùng giọng điệu bình thản nhất để nói những lời bá đạo nhất. Vẻ ngoài mạnh mẽ này khiến ba ba không biết phải làm sao. 100 điểm quyến rũ đối với con người mà nói, chính là mức độ hormone nam giới mạnh nhất. Đàn ông nhìn Trương Dịch có thể không có cảm giác gì nhưng khi phụ nữ nhìn thấy Trương Dịch,
Ngoài việc bị vẻ ngoài điển trai và thân hình cường tráng của hắn thu hút, họ còn khó cưỡng lại được mùi hương an tâm trên người hắn. Những người thích đàn ông lớn tuổi sẽ thấy ở hắn mùi vị của đàn ông trưởng thành, những người thích đàn ông trẻ tuổi sẽ thấy hắn có mùi thơm của cún con. Tóm lại, dù là phụ nữ nào cũng sẽ tìm thấy ở Trương Dịch điểm khiến mình rung động nhất. Điều chết tiệt là, vì kỹ năng này là kỹ năng thụ động nên nó luôn bật trong 24 giờ. Vì vậy, Trương Dịch không thể ngăn cản nhiều phụ nữ yêu mình một cách điên cuồng. Đôi khi hắn cũng cảm thán, sức hấp dẫn chết người của mình không biết để đâu cho hết. Ba ba nhìn khuôn mặt nghiêng tuấn tú của Trương Dịch, bị giọng điệu và ánh mắt bá đạo của hắn mê hoặc sâu sắc. Thật sự, giống như nam thần trong phim thần tượng Hàn Quốc mà em thích nhất vậy. Cô ngây ngốc nghĩ. Anh chắc chứ, em là một bông hồng có gai, nếu chạm vào em, có thể sẽ có hậu quả rất khủng khiếp. Cô ta khiêu khích nói với Trương Dịch. Hoa hồng có gai, thật khéo, tôi có thể đập từng cái gai trên người cô. Trương Dịch không để ý đến lời nói của ba ba. Ánh mắt ba ba lóe lên một tia kỳ lạ. Đây là anh nói đấy, nếu có chuyện gì xảy ra, anh đừng hối hận. Hối hận là chó con. Trương Dịch cười nói. Cả quán bar lúc này dần trở nên yên tĩnh, ngoài tiếng nhạc blues vẫn đang phát ra âm thanh du dương thì hầu hết đàn ông đều bị cảnh tượng xảy ra trước quầy bar làm cho kinh ngạc. Nữ thần hoa sen xanh ba ba mà tất cả đàn ông đều bất lực, dù thế nào cũng khó theo đuổi được, vậy mà lại bị người đàn ông mới đến lần đầu này ra tay. Lưu Tử Hào vừa chơi đùa với cô em gái vừa chú ý đến tình hình ở quầy bar. Ban đầu, hắn ta nghĩ rằng Trương Dịch trừ khi tiết lộ thân phận của mình, nếu không thì khó có thể thành công. Bởi vì ba ba là một người phụ nữ nổi tiếng khó tính, không ai biết làm thế nào để có thể làm cô ta động lòng. Nhưng rất nhanh Lưu Tử Hào đã trợn tròn mắt, bởi vì chưa đầy 3 phút, hai người đã nói chuyện rất vui vẻ. Thậm chí, ba ba còn chủ động tích cực hơn một chút. Còn tay trái của Trương Dịch thì ngang nhiên vuốt ve trên đôi chân dài khiến tất cả mọi người thèm thuồng. Thiếu gia, đỉnh quá. Lưu Tử Hào bái phục năm thể phục địa. Còn khi nhìn thấy Trương Dịch đến gần ba ba với vẻ mặt mờ ám, còn có bàn tay trái khiến tất cả mọi người ghen tị đến phát điên thì những công tử của Hoa Sen Xanh đều lần lượt dò hỏi. Người này là ai vậy? Có 2 chiều. Hê hê, lát nữa sẽ có trò hay để xem. Hàn Thiếu đã tuyên bố, ba ba là người phụ nữ mà hắn ta để mắt tới. Những người khác ít nhiều cũng sẽ nể mặt Hàn Thiếu, cho dù có đi trêu chọc ba ba thì cũng chỉ dừng lại ở mức độ đó. Nhưng tên này lại không biết sống chết mà động tay động chân, tính tình của Hàn Thiếu tuyệt đối sẽ không thể chịu đựng được. Quả nhiên, Hàn Thiếu ngồi ở đó, ánh mắt dần trở nên lạnh lẽo, nhiệt độ không khí xung quanh như giảm xuống vài độ. Sáng Thiếu và những người khác nuốt nước bọt, sau đó nhìn về phía Hàn Thiếu. Vào lúc này, khi người con gái mình để mắt tới bị người khác cướp mất, đối với những cậu ấm cô chiêu thường xuyên lui tới hộp đêm như họ mà nói thì đây chính là điều mất mặt nhất. Hàn Thiếu đứng phát dậy, cầm một chai Ace of Space rồi sải bước đi về phía quầy bar. Sáng Thiếu và những người khác cũng dứt khoát đứng dậy đi theo, trong nhóm của họ thì Hàn Thiếu là người đứng đầu, thân phận địa vị của hắn ta ở thành phố Thiên Hải không phải dạng vừa. Vì vậy, hành động ở đây đã thu hút sự chú ý của tất cả mọi người trong quán bar. Xem ra không thể bỏ qua được rồi, tiểu tử mới đến này không biết sống chết, hôm nay coi như cho nó một bài học. Ầm ầm. Một đám người đen nghịt vây quanh quầy bar, thân phận địa vị của Hàn Thiếu không phải dạng vừa, hành động này của hắn ta, lập tức có hàng chục người đi theo hắn ta cũng hành động theo. Quầy bar không lớn, rất nhanh đã bị bao vây chặt chẽ. Trương Dịch nhướng mày, khi nhìn thấy Hàn Thiếu đầu đầy tóc bạc, hắn ta đã hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trong hộp đêm, chuyện vì phụ nữ mà tranh giành đánh nhau là chuyện thường xảy ra. Ba ba ngồi trước quầy bar, ban đầu còn hơi căng thẳng vì hành động táo bạo của Trương Dịch. Lúc này, khi nhìn thấy Hàn Thiếu dẫn người đến, khóe miệng cô ta hiện lên một đường cong xảo quyệt. Cô ta muốn xem thử, vị thương gia khổng lồ nổi tiếng ở thành phố Thiên Hải này, rốt cuộc có bao nhiêu năng lượng. Anh yêu, ở đây hơi ồn, chúng ta về sớm một chút, nghỉ ngơi thôi. Cô ta vô cùng mờ ám nói bên cạnh Trương Dịch, đôi môi đỏ thắm nhỏ nhắn thở ra như hương lan, khiến một đám đàn ông xung quanh nhìn mà máu huyết sôi trào. Hàn Thiếu đã không thể nhìn nổi nữa. Hắn ta đi tới, nở một nụ cười lạnh, nói với ba ba, đây là bạn của cô à, sao tôi chưa từng thấy bao giờ. Hắn ta cầm một chai rượu, dùng cằm chỉ về phía Trương Dịch hỏi, vị bạn này xưng hô thế nào. Trương Dịch ngồi trên ghế cao, ung dung nhìn Hàn Thiếu, đối với hàng chục người hung hăng xung quanh, trên mặt hắn ta không hề có chút sợ hãi nào. Xin chào, tôi tên là William, còn anh thì sao? Hàn Xuân Lôi. Hàn Thiếu trực tiếp tự giới thiệu. Trong hộp đêm, có những người không muốn tiết lộ thân phận của mình, bởi vì ở nơi hỗn loạn này rất dễ gây ra rắc rối. Nhưng có những người lại không ngại để lộ danh tính của mình thì những người như vậy thường là có đủ bản lĩnh. Ví dụ như Hàn Xuân Lôi trước mặt này. Sau khi Hàn Xuân Lôi nói xong,
Sáng Thiếu bên cạnh nhảy ra hét lớn, Hàn Thiếu của chúng tôi là em trai ruột của chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Biết điều thì mau cút đi, đừng ở đây làm phiền ba bà. Hàn Xuân Lôi ung dung nhìn Trương Dịch, hắn ta cho rằng sau khi biết thân phận của mình, bất kỳ ai cũng phải nể mặt hắn ta vài phần. Dù sao thì tập đoàn Vinh Tín ở thành phố Thiên Hải cũng là một doanh nghiệp siêu lớn, chỉ đứng sau tập đoàn thịnh thế của Trương Dịch. Nhưng hắn ta không biết rằng, người đàn ông đang ngồi trước mặt hắn ta lúc này, vừa vặn là người không sợ thế lực tập đoàn Vinh Tín của hắn ta. Hàn Xuân Lôi đắc ý đứng trước mặt Trương Dịch, thản nhiên nói, ba là người phụ nữ mà tôi để mắt tới. Tôi không muốn bất kỳ ai làm phiền cô ấy. Vì vậy, nếu anh biết điều, hãy tự tát mình 2 cái, rồi cút đi. Từ nay về sau không được phép xuất hiện ở đây nữa. Ánh mắt hắn ta dừng lại ở bàn tay trái của Trương Dịch, nhíu chặt mày. Vừa rồi hắn dám xoa đùi ba, ngay cả Hàn Xuân Lôi cũng chưa từng xoa. Vì vậy, lúc này Hàn Xuân Lôi cực kỳ ghét Trương Dịch. Nếu không phải nể mặt ông chủ của Hoa Sen Xanh, hắn ta đã cho người đánh chết tên ngốc này rồi. Ba ở một bên tay cầm ly rượu, nếu là bình thường, cô ấy nhất định sẽ phản bác lại lời nói của Hàn Xuân Lôi. Nhưng hôm nay, cô ấy chỉ muốn xem phản ứng của Trương Dịch, vì vậy chỉ cười, sau đó ngồi xem kịch với vẻ mặt ngọt ngào. Thấy bên này xảy ra chuyện, vẻ lười biếng của Lưu Tử Hào biến mất ngay lập tức, trong mắt lóe lên sát khí. Vài người phụ nữ bên cạnh vốn đang thở hổn hển, đang làm chuyện mờ ám với Lưu Tử Hào, lúc này cũng bị hắn ta dọa sợ, trốn sang một bên. Tránh ra cho tôi. Lưu Tử Hào xách quần chạy tới, trực tiếp đẩy đám đông ra đi đến bên cạnh Trương Dịch. Mặc dù những người bên cạnh đều nhìn hắn ta bằng ánh mắt giận dữ nhưng đành chịu vì thể chất của Lưu Tử Hào quá mạnh, đối phó với họ chẳng khác gì đối phó với gà con. Rất nhanh, hắn ta đã lạnh lùng đứng bên cạnh Trương Dịch, lạnh lùng nhìn tất cả mọi người xung quanh, tiện tay kéo khóa quần lên. Khí thế chỉ có ở những người sống sót trên chiến trường này, nhất thời khiến nhiều người nhìn nhau, không dám tiến lên. Hàn Xuân Lôi cũng có chút kiêng dè nhìn Lưu Tử Hào đang hung hăng, trầm giọng nói, còn mang theo cả vệ sĩ đến à? Nhưng đáng tiếc, Hoa Sen Xanh này là địa bàn của Hàn Xuân Lôi tôi. Một mình anh có đánh giỏi đến mấy thì đánh được bao nhiêu người? Hắn ta vừa dứt lời, mấy chục người bên cạnh đã tiến lên vài bước. Đúng vậy, cho dù Lưu Tử Hào có đánh giỏi đến mấy, cũng không thể chống lại nhiều người như vậy cùng lúc. Ánh mắt của Lưu Tử Hào vô cùng lạnh lùng, mặc dù có rất nhiều người nhưng trong mắt hắn ta không hề có chút sợ hãi nào. Chỉ là trong lòng hắn ta cũng có chút lo lắng, nếu đánh nhau thì những công tử bột này đều không chịu được sự đe dọa, chỉ cần mình ra tay tàn nhẫn là có thể dọa họ khóc. Nhưng nơi Hoa Sen Xanh này, thế lực của ông chủ rất lớn. Chẳng may mọi chuyện ầm ĩ, bản thân hắn ta không sao nhưng gây phiền phức cho Trương Dịch thì không tốt. Trương Dịch từ từ uống một ngụm rượu. Đối mặt với lời đe dọa của Hàn Xuân Lôi, hắn lại bật cười. Thực ra sau khi biết thân phận của Hàn Xuân Lôi, Trương Dịch đã cười ngay lập tức. Giới thượng lưu của thành phố Thiên Hải chỉ có chừng đó, nhiều người đều có thể liên quan đến nhau. Ồ, hóa ra anh là em trai của chủ tịch tập đoàn Hàn Vũ Nặc à? Tôi và chị gái anh có mối quan hệ khá tốt. Trương Dịch tùy tiện nói. Lời này vừa nói ra, ánh mắt Hàn Xuân Lôi lập tức lộ ra vẻ kinh ngạc. Anh quen chị tôi sao? Anh là ai? Trương Dịch nhíu mày suy nghĩ cẩn thận, nếu nói nghiêm túc thì tôi suýt nữa đã trở thành anh rể của anh. Nói như vậy hoàn toàn không có vấn đề gì, dù sao thì lúc đầu hai người suýt nữa đã thành công hợp thể. Hơn nữa, chính Hàn Vũ Nặc chủ động đề nghị kết hôn với Trương Dịch. Tính ra như vậy thì Trương Dịch thực sự suýt nữa đã trở thành anh rể của Hàn Xuân Lôi. Hàn Xuân Lôi nghe xong lời này thì tức giận, anh muốn chết à? Chị gái của anh là một nhân vật, có thể lấy thân phận phụ nữ mà chen chân vào vị trí chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Chỉ tiếc là em trai của cô ấy lại là một kẻ ngốc không có não. Hắn quay đầu nhìn Hàn Xuân Lôi, trong mắt lóe lên hàn quang, chị gái anh không dạy anh rằng khi ra ngoài làm người phải khiêm tốn sao? Bởi vì anh không biết mình sẽ chọc vào người nào mà mình không thể đắc tội. Hàn Xuân Lôi thấy vẻ bình tĩnh của Trương Dịch, ngược lại có chút kinh ngạc. Nhưng rất nhanh, nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp của ba, lại nhìn thấy đùi bị Trương Dịch dùng sức bóp, trên đó vẫn còn vài dấu vân tay chưa tan. Hàn Xuân Lôi vừa uống rượu xong, máu nóng lại dâng lên. Ít giả vờ ở đây với tôi, ở thành phố Thiên Hải này, ai dám chọc vào Hàn Xuân Lôi tôi? Anh dám làm nhục chị gái tôi trước mặt tôi, hôm nay tôi quyết định sẽ phế một tay của anh, rồi đánh nát cái miệng thối của anh. Hàn Xuân Lôi bây giờ ở thành phố Thiên Hải muốn gió được gió, muốn mưa được mưa, dựa vào ai? Còn không phải là vì hắn ta có một người chị gái tốt sao? Vì vậy trong lòng hắn ta, Hàn Vũ Nặc tuyệt đối là một điều cấm kỵ không thể nhắc đến. Thậm chí có thể nói, người chị này trong mắt hắn ta giống như mẹ vậy. Trương Dịch không có thái độ gì tốt với Hàn Vũ Nặc. Lúc đầu, người phụ nữ đó muốn nhân cơ hội tập đoàn Thịnh Thế chuyển đổi sang thương mại điện tử, sau đó dùng chiến lược giá để kéo sập hoạt động kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế.
Mặc dù sau đó Trương Dịch dựa vào khoản vay 300 tỷ của ngân hàng Hoa Dân để hóa giải cuộc khủng hoảng đó, nhưng nói cho cùng cũng khiến tập đoàn Thịnh Thế thiệt hại hơn 1 tỷ. Hắn còn chưa đi trả thù Hàn Vũ Nặc thì em trai cô ta đã đến gây rắc rối cho mình, Trương Dịch sẽ không chiều theo hắn ta. Ba ba vốn định xem kịch nhưng không ngờ mọi chuyện lại chuyển biến nhanh như vậy. Hàn Xuân Lôi rõ ràng là tức điên lên, vậy mà lại muốn đánh gãy tay Trương Dịch. Nếu thực sự làm như vậy thì sẽ xảy ra chuyện lớn. Đến lúc đó, ngay cả cô cũng phải chịu xui xẻo. Các anh bình tĩnh lại đi, đừng hành động thiếu suy nghĩ. Ba ba vội vàng lên tiếng. Hàn Xuân Lôi nhìn ba ba, hít một hơi thật sâu, nắm lấy cánh tay cô, trầm giọng hỏi, ba ba, anh đối xử với em tốt như vậy, em muốn gì anh cũng cho em. Nhưng em thậm chí còn không cho anh chạm vào một lần. Sao lại để người khác tùy tiện động vào chứ? Xem ra em không thích anh dùng cách nhẹ nhàng, thích thô bạo đúng không? Được thôi, hôm nay anh xử lý hắn ta trước, rồi xử lý em. Hàn Xuân Lôi tức giận nói. Sắc mặt ba ba lập tức tái nhợt, anh làm như vậy không sợ đắc tội với ông chủ của Hoa Sen Xanh sao? Hoa Sen Xanh không phải là hộp đêm bình thường, ông chủ ở đây có lai lịch rất lớn, Hoa Sen Xanh cũng không cho phép có hành vi ép buộc mua bán. Nếu ông chủ biết được, thường sẽ bị xử lý rất thảm. Hàn Xuân Lôi cười lạnh một tiếng, em nghĩ anh sẽ sợ sao? Ba ba nhìn ánh mắt lạnh lùng của Hàn Xuân Lôi, lần này thực sự cảm thấy sợ hãi. Cô vẫn còn hơi trẻ, không hiểu cái gọi là quy tắc, chỉ có tác dụng với một số người. Với thân phận và gia thế như Hàn Xuân Lôi, cho dù có gây ra chuyện gì đi chăng nữa, có chị gái che chở, ông chủ Hoa Sen Xanh cũng không thể làm gì hắn ta. Ba ba sợ hãi, cô chỉ có thể nhìn Trương Dịch cầu cứu. Trương, chồng ơi, hắn ta bắt nạt em. Trương Dịch suýt phun ra ngụm rượu. Chồng ư, xã hội bây giờ tuy rằng phát triển nhanh nhưng cũng không đến mức quá nhanh như vậy chứ. Nhưng mà, tôi cũng không phản đối lắm. Nghe cách gọi của ba ba, Hàn Xuân Lôi càng tức giận. Cô gọi hắn ta là chồng. Ba ba ngẩng đầu nhìn thẳng vào Hàn Xuân Lôi, đúng vậy, anh ấy là bạn trai của tôi. Nếu anh muốn động vào tôi, trước tiên phải vượt qua anh ấy. Mặc dù cô cũng không muốn làm lớn chuyện nhưng lúc này cô không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể kéo Trương Dịch ra làm bia đỡ đạn. Hàn Xuân Lôi chưa chắc đã không hiểu lý lẽ nhưng lúc này hắn ta vốn đã không ưa Trương Dịch, vừa hay tính sổ cả nợ mới nợ cũ. Ha ha, tốt, tôi sẽ phế hắn ta trước. Hàn Xuân Lôi nghiến răng nói. Trương Dịch từ từ lắc đầu, thở dài nói với ba ba, để tôi làm chồng cô, không phải không công đâu, cô phải chuẩn bị tâm lý. Ba ba bĩu môi lùi về sau, chồng à anh nói gì thế? Hắn ta bắt nạt em, anh phải ra mặt giúp em chứ. Cô rất khôn ngoan trốn ra sau, chuẩn bị thấy tình hình không ổn thì nhanh chóng chuồn mất. Quản lý của Hoa Sen Xanh đã dẫn người đến, thấy trận thế này cũng ra ngăn cản. Thiếu gia Hàn, không biết chuyện gì khiến anh tức giận như vậy. Không biết có thể nể mặt tôi, rời đi rồi giải quyết sau được không? Mạnh Phàm Sâm mỉm cười nói với Hàn Xuân Lôi. Đánh nhau trong hộp đêm thì chẳng khác nào đập phá. Ai dám ở đây đập phá, Mạnh Phàm Sâm sẽ không cho phép. Nhưng thân phận của Hàn Xuân Lôi này có chút đặc biệt, chị gái hắn ta là Hàn Vũ Nặc là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, quan hệ với ông chủ Hoa Sen Xanh cũng không tệ. Vì vậy Mạnh Phàm Sâm mới không gọi bảo vệ đến, mà tự mình đến khuyên can. Hàn Xuân Lôi lạnh lùng liếc nhìn Mạnh Phàm Sâm, sau đó đẩy hắn ta sang một bên. Chuyện này sau này tôi sẽ đến giải thích với ông Dư, không cần anh quản. Hắn ta chỉ tay vào Trương Dịch, lớn tiếng quát, đánh cho tôi, hôm nay có chuyện gì tôi chịu. Một đám công tử bột ngày thường chơi bời với hắn ta nghe vậy, lập tức phấn khích hét lên. Bọn họ không phải côn đồ nhưng lại đáng sợ hơn côn đồ. Bởi vì lưu manh chuyên nghiệp ra tay biết nặng nhẹ, sẽ không ra tay giết người. Còn những kẻ này dựa vào việc nhà giàu có thế, vô pháp vô thiên, thích nhất là tìm kiếm sự kích thích. Vì vậy khi đánh nhau cũng ra tay rất điên cuồng, căn bản không cân nhắc đến hậu quả. Những vị khách khác của Hoa Sen Xanh nghe thấy tiếng gọi ở đây đều đứng dậy đến xem náo nhiệt, dưới sự kích thích của rượu và thuốc, nam nữ đều hét lên, đánh chết hắn ta. Lưu Tử Hào nuốt nước bọt, trực tiếp cầm lấy ghế cao chắn trước người Trương Dịch. Thiếu gia, ở đây đông người quá, tôi chặn bọn họ, anh đi trước. Đối mặt với một đám công tử bột cầm gậy, ghế xông tới, Trương Dịch không vội không vàng uống hết rượu trong cốc. Lúc này mới nhàn nhạt nói với Lưu Tử Hào, anh thôi đi. Với bản lĩnh của anh đánh nhiều người như vậy, cho dù có thể xông ra ngoài, e là cũng phải chết vài người. Lưu Tử Hào, tình hình bây giờ tôi không giết người thì chúng ta đều phải chết. Đám tiểu tử điên này uống rượu vào đều không sợ chết. Những người thường xuyên chơi ở hộp đêm, chắc chắn đã từng thấy cảnh đánh nhau say rượu chết người. Trương Dịch đặt một tay lên vai Lưu Tử Hào, mỉm cười nói, anh ở đây xem kịch vui đi, tôi đến. Lưu Tử Hào nghe vậy, lại một lần nữa ngây người, anh đến, anh biết đánh nhau sao?
Hắn ta đầy mặt nghi hoặc. Trương Dịch đứng dậy, xắn tay áo lên. A a a. Một tên đầu vàng xông tới, giơ chai rượu trong tay đập tới. Trương Dịch vẫn mỉm cười, tay phải quạt ra như đuổi ruồi. Ngay sau đó, tên đầu vàng như bị tảng đá ngàn cân đập trúng, trực tiếp bay ngược ra ngoài, đập đổ luôn 7-8 người. Chỉ số sức mạnh 120 đại diện cho thể chất siêu phàm, kết hợp với bát cực quyền cấp tông sư, khiến Trương Dịch có thể tung hoành ngang dọc trong thực chiến. Tên đầu vàng bị đánh trúng, phun ra một ngụm máu tươi, không nằm nửa năm thì không thể bình phục. Nhưng Trương Dịch lại khống chế lực đạo vừa phải, không để hắn chết. Chỉ làm người ta bị thương chứ không giết người, đây mới là điều khó nắm bắt nhất của võ học. Lưu Tử Hào thấy Trương Dịch ra tay thì lập tức há hốc mồm. Một đòn đánh ngã 7-8 người như thế này, ngay cả hắn ta cũng không làm được. Bởi vì dựa vào sức mạnh để đâm vào thì hắn ta làm được nhưng lại không thể thoải mái như vậy. Nội gia quyền, Lưu Tử Hào vô cùng kính sợ. Hắn ta không ngờ rằng vị công tử thế gia mà mình bảo vệ hàng ngày, ngoài vẻ đẹp trai ra thì không có gì đặc biệt, vậy mà lại có một thân thủ tốt như vậy. Trương Dịch ra đòn xong thì không dừng lại, như hổ vào bầy cừu lao thẳng vào đám người. Khoảng 7-8 chai rượu và ghế đầu xung quanh đều đập vào người hắn ta nhưng thân hình Trương Dịch lại linh hoạt như một con cá bơi, không ai có thể chạm vào hắn ta. Mỗi lần hắn ta ra tay, nhất định sẽ có một người kêu thảm thiết, sau đó phun máu tươi hoặc gãy xương đứt gân. Những người xung quanh xem náo nhiệt đều phấn khích, tiếng hò hét cũng lớn hơn. Ngay cả DJ cũng rất hợp thời mà đổi một bản nhạc nền, khiến cho không khí của toàn bộ hiện trường đều sôi động lên. Đánh nhau thì có là gì, trong thời đại giải trí đến chết, vui vẻ mới là quan trọng nhất. Vì vậy, trận chiến mà rất hiếm khi thấy ở Hoa Sen Xanh này đã biến thành một màn biểu diễn võ thuật của riêng Trương Dịch. Một mình đánh mấy chục người, cảnh tượng mà trước đây chỉ có thể thấy trong phim, giờ đây lại chân thực xuất hiện trước mắt, làm sao có thể không khiến người ta nhiệt huyết sôi trào. Lưu Tử Hào bất lực nhún vai, ông chủ còn đánh giỏi hơn mình, nói thế nào cũng khiến hắn ta có chút khủng hoảng nghề nghiệp. Vì vậy, hắn ta cũng nhanh chóng tham gia vào trận chiến, giúp Trương Dịch ra tay, đối phó với hai tên vô lại thì không thành vấn đề. Không còn cách nào khác, bây giờ nếu không nhanh chóng thể hiện, có khi bát cơm cũng không giữ được. Hàn Xuân Lôi không ngờ rằng sức chiến đấu của Trương Dịch lại mạnh đến vậy, mấy chục công tử bên cạnh mình. Mặc dù ngày thường không phải là người chuyên đi đánh nhau nhưng để tán gái, ngày thường họ cũng không ít lần đi tập thể hình, thể chất cũng khá tốt. Nhưng trước mặt Trương Dịch, 1-2 người đều như làm bằng giấy, đụng một cái là không xong. Hắn ta tức điên lên, cầm chai rượu từ phía sau lẻn đến tấn công Trương Dịch. Á, thật kỳ lạ, rõ ràng là đang tấn công lén nhưng hắn ta vẫn không nhịn được mà hét lên một tiếng, dường như chỉ có như vậy mới có thể lấy hết can đảm. Còn Trương Dịch thậm chí còn không ngoảnh đầu lại, trực tiếp dùng một chiêu móc ngược. Bốp, một cú đá chính xác trúng vào hạ bộ của Hàn Xuân Lôi. Vẻ mặt dữ tợn của hắn ta lập tức biến thành vẻ đau đớn, chai rượu rơi khỏi tay, đau đớn ôm lấy cậu nhỏ của mình, co rúm lại trên mặt đất. Hàng chục tên đàn em của hắn ta đều bị Trương Dịch và Lưu Tử Hào đánh ngã xuống đất từng người một. Dù sao cũng không phải là côn đồ chuyên nghiệp đánh nhau, lúc xông lên gào thét thì có vẻ rất hung dữ nhưng đều là hình thức bên ngoài, đụng một cái là đau đến nỗi không đứng dậy nổi. Trương Dịch và Lưu Tử Hào đứng giữa một đám người nằm la liệt, Lưu Tử Hào rất hiểu chuyện, lặng lẽ lui về phía sau. Lúc này, những người xung quanh xem náo nhiệt đều phấn khích hét lên. Nhiều phụ nữ thậm chí còn cởi đồ lót của mình ra, vung vẩy trong không trung 2 vòng, sau đó ném về phía Trương Dịch đang ở trên sân. Ngay cả ba cũng nhìn đến mức mắt sáng rực. Cô ấy phấn khích nhảy tới vỗ vai Trương Dịch, sùng bái nói, không ngờ anh đánh nhau cũng lợi hại như vậy, em thực sự phải nhìn anh bằng con mắt khác rồi. Trương Dịch nhìn người phụ nữ gây họa cho mình, có chút muốn nổi giận. Trương Dịch, anh thật lợi hại, lần này cảm ơn anh nhiều. Ba cười tủm tỉm nói, nhưng mà, anh cũng đã sờ đùi em rồi, lần này coi như hòa nhé. Cô nhăn mũi, tinh nghịch nói. Trương Dịch đột nhiên bật cười. Anh vì em mà bị mấy chục người vây đánh, chỉ sờ đùi em một cái, như vậy có phải anh thiệt quá không? Đang nói chuyện thì quản lý của Hoa Sen Xanh, Mạnh Phàm Sâm đi tới. Trương Dịch, Lưu Tử Hào và ba nhìn Mạnh Phàm Sâm, muốn xem hắn ta sẽ xử lý chuyện này như thế nào. Mạnh Phàm Sâm cũng rất biết điều, hắn ta nhìn cảnh tượng hỗn loạn trên mặt đất, bất lực thở dài lắc đầu. Sau đó hắn ta nói với Trương Dịch, theo quy định, những người gây chuyện ở đây đều phải bị trừng phạt. Nhưng lần này xét về lý thuyết, anh là nạn nhân. Nhưng xét về kết quả, anh lại là người gây hại. Cho nên, anh vẫn nên mau chóng rời đi. Hắn ta bất lực xòe tay ra. Trương Dịch nhìn Mạnh Phàm Sâm, nở nụ cười tán thưởng. Được, anh đã nể mặt tôi, vậy tôi cũng sẽ không làm anh khó xử. Hẹn gặp lại. Hắn ta không phải vì sợ chuyện mà là vì có chuyện quan trọng khác cần phải đi làm ngay. Mạnh Phàm Sâm gật đầu,
Nhưng từ nay về sau, tốt nhất anh đừng đến đây nữa. Đắc tội với Hàn Thiếu, đối với anh không phải là chuyện tốt. Hắn ta cảnh cáo Trương Dịch. Trương Dịch nghe xong câu này thì cười khinh thường. Đến thì sao, tại sao không đến? Anh thật sự không sợ chết sao? Hàn Thiếu ở Thiên Hải có thế lực, dù có làm gì anh thì cũng không ảnh hưởng gì đến hắn ta. Mạnh Phàm Sâm vừa nói vừa bảo người đưa Hàn Xuân Lôi đang đau đớn bất tỉnh đi bệnh viện. Trương Dịch cười tà mị, ghé vào tai hắn ta nói, vậy anh có biết tôi là ai không? Câu nói này vừa thốt ra, đôi mắt của Mạnh Phàm Sâm đột nhiên co lại. Hàn Xuân Lôi chính là em trai ruột của Hàn Vũ Nặc, một trong hai người phụ nữ quyền lực nhất giới thương mại ở Thiên Hải, chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Đừng nói là xã hội đen, ngay cả chính quyền Thiên Hải cũng có quan hệ rất sâu. Toàn bộ Thiên Hải, ngoại trừ số ít người đó ra, còn ai dám trêu chọc hắn ta. Vì vậy, Mạnh Phàm Sâm vô thức cho rằng, chàng trai trẻ đẹp trai trước mặt này nhất định phải chạy trốn. Nhưng mà, hắn ta vô thức bỏ qua một vấn đề. Tại sao Trương Dịch không phải là một trong số ít người đó? Ngay lúc hắn ta đang thất thần, Trương Dịch nắm lấy cánh tay của ba ba, mỉm cười kéo cô rời khỏi quán bar. Vợ à, chúng ta về nhà thôi. Vừa đánh nhau ở Hoa Sen Xanh xong, tâm trạng của ba ba rất tốt. Sau khi rời khỏi quán bar, cô vỗ vai Trương Dịch, cười đáng yêu nói, hôm nay anh thật lợi hại, dọa mọi người sợ hết cả hồn. Ôi trời, nếu mọi người biết được chủ tịch của tập đoàn Thịnh Thế lại có tài nghệ này, chắc chắn sẽ rất bùng nổ. Ba ba cười tủm tỉm vuốt ve lòng bàn tay. Khóe miệng Trương Dịch cong lên, nhìn ba ba một lúc, trong ánh mắt mang theo ý tứ sâu xa. Ba ba bị Trương Dịch nhìn đến phát sợ, vô thức đưa hai tay che trước ngực. Này, anh nhìn em như vậy làm gì? Thứ nhất, bí mật em biết quá nhiều, bây giờ anh cần cân nhắc xem nên đối xử với em như thế nào. Tổng tài của tập đoàn Thịnh Thế, nếu bị đưa tin đánh nhau trong hộp đêm, chắc chắn sẽ gây chấn động lớn. Trương Dịch là người kín tiếng, không muốn truyền ra tin tức như vậy, hơn nữa còn ảnh hưởng không tốt đến tập đoàn. Dù sao, trong lòng nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế, anh là một người cao lớn, vĩ đại và chính trực. Biết rồi, chuyện này đương nhiên em sẽ không dễ dàng nói cho người khác, đây là bí mật chỉ có em biết. Ba ba đắc ý nói. Trương Dịch cười nhẹ, thứ hai, vừa rồi em gọi anh là chồng, khiến anh phải đánh nhau với mấy chục người vì em. Phải biết rằng, nếu đổi lại là người khác, chắc chắn đã vào phòng cấp cứu rồi, chưa chắc đã giữ được mạng sống. Nghe Trương Dịch nói vậy, ba ba cũng có chút chột dạ. Lúc đó cô chỉ có chút ác ý, muốn trêu chọc Trương Dịch. Ban đầu là định ép hắn lộ thân phận, sau đó dọa Hàn Thiếu và những người khác lui bước. Dù sao thì sau khi cô xuất hiện ở Hoa Sen Xanh, ngày nào Hàn Thiếu cũng ở đây chờ cô đến, sau đó kiên trì theo đuổi cô. Điều này trái ngược với ý định của cô, mặc dù cô không ghét những kẻ ngốc như vậy nhưng phong cách làm việc của Hàn Thiếu có chút quá đáng, khiến cô rất bất an. Có lẽ sau đó cô không ngờ rằng Hàn Xuân Lôi lại điên cuồng như vậy, thậm chí còn muốn trực tiếp ra tay với Trương Dịch. Để bảo vệ bản thân, cô chỉ có thể bán đứng Trương Dịch. Lần này coi như em nợ anh một ân tình. Em sẽ giúp anh giữ bí mật, như vậy chúng ta không ai nợ ai. Ba ba cúi đầu lắc lư chiếc túi xách trong tay, có vẻ hơi chột dạ. Ha ha. Trương Dịch cười nhạt, trong mắt anh, chỉ có lời nói của một loại phụ nữ là đáng tin tuyệt đối. Ba ba ngạc nhiên ngẩng đầu lên, mở to đôi mắt vô cùng đáng yêu, che miệng nói, anh không phải muốn giết em diệt khẩu chứ? Ôi, đừng mà, em đảm bảo sẽ không nói cho bất kỳ ai biết. Nhìn thấy dáng vẻ đáng yêu như vậy của cô, Trương Dịch đột nhiên có cảm giác rung động. Giết em thì chưa đến mức, nhưng đừng quên, vừa rồi ở trong quán bar, khi em gọi anh là chồng, anh đã nói, gọi anh là chồng không đơn giản như vậy. Em đã được hưởng quyền lợi gọi anh là chồng thì phải thực hiện nghĩa vụ của người vợ. Nói xong, anh bước tới, ôm lấy thân hình đầy đặn của ba ba vào lòng. Cô ấy có một thân hình tập luyện rất tốt, chỗ nào nên nhô thì nhô, chỗ nào nên cong thì cong, chỗ nào nên mảnh mai thì lại gầy đến mức kinh hồn bạt vía, mềm mại không thể nắm bắt. Chỉ xét riêng về vóc dáng, cô ấy có thể sánh ngang với Tô Minh Ngọc. Về nhan sắc, cô ấy lại mang một phong cách khác, ngọt ngào pha chút đáng yêu vô cùng. Vừa rồi trong quán bar, ánh đèn mờ ảo nên không nhìn rõ lắm. Nhưng lúc này nhìn đối diện, Trương Dịch phát hiện đằng sau lớp trang điểm tinh tế của cô ấy, dường như khuôn mặt có chút trẻ con. Rõ ràng, cô ấy cố tình trang điểm già dặn hơn một chút nhưng tuổi thực tế hẳn không lớn lắm. Bị Trương Dịch ôm ngang ngược như vậy, ba ba dù đã lăn lộn trong giới đêm trường đã lâu nhưng vẫn không kìm được mà má ửng hồng, tim đập nhanh. Mùi hương trên người hắn thật dễ chịu, thật muốn chui đầu vào lòng hắn mãi mãi không ra. Ba ba tượng trưng vùng vẫy vài cái, thấy không có tác dụng gì, cô cắn chặt đôi môi đỏ mọng của mình. Cô ngẩng đầu nhìn chằm chằm Trương Dịch, sau đó vô cùng nghiêm túc hỏi, anh thực sự muốn làm vậy sao? Nhưng em nhắc anh lần nữa, trên người em có gai,
đụng vào em có thể xảy ra chuyện khiến anh không chịu nổi. Em có là con gái của Ngọc Hoàng thượng đế thì hôm nay cũng phải làm vợ anh một lần. Sau khi gây náo loạn ở Hoa Sen Xanh, Trương Dịch trực tiếp đưa ba ba đến một căn biệt thự của anh ở thành phố Thiên Hải. Trong số các hoạt động kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế cũng có bất động sản, vì vậy hắn có hàng chục căn biệt thự ở thành phố Thiên Hải. Những người khác đi chơi hộp đêm xong đều đưa các cô gái đi nhà nghỉ, nhưng Trương Dịch sẽ không làm điều tầm thường như vậy. Trực tiếp đưa đến biệt thự sang trọng của mình chẳng phải có đẳng cấp hơn sao? Sau một đêm điên cuồng, Trương Dịch phát hiện ra nhiều điều đáng kinh ngạc ở người phụ nữ này. Anh không ngờ rằng người phụ nữ xinh đẹp, quyến rũ, từng đùa giỡn với nhiều công tử bột trong hộp đêm lại là lần đầu tiên. Mặc dù khi làm chuyện đó, cô ấy cố gắng thể hiện rằng mình rất có kinh nghiệm, nhưng chuyện này chỉ có thể có được kinh nghiệm sau khi luyện tập liên tục, không thể giả vờ được. Nếu không thì lúc đầu trong phim Sắc, Giới, Thăng Duy quyến rũ Lương Triều Vĩ cũng không cần phải tìm người luyện tập kỹ thuật trước. Sau khi biết được sự thật này, một mặt anh ngạc nhiên, mặt khác lại có chút tò mò và thương cảm với người phụ nữ trước mặt. Phải biết rằng, trong giới đêm toàn là sói vây quanh, một người phụ nữ xinh đẹp như cô ấy đi lại trong đó rất dễ bị coi là miếng thịt béo để ăn sạch sẽ. Có thể giữ được sự trong trắng của mình quả thực là điều không thể tưởng tượng nổi. Nhưng sự thật là cô ấy đã thực sự làm được. Nhưng nếu thực sự là một cô gái ngoan ngoãn, tại sao cô ấy lại thường xuyên đến những nơi như vậy? Đây vốn là một điều rất mâu thuẫn, cũng khiến Trương Dịch càng tò mò về cô ấy. Chỉ là, những chuyện này lúc đó đều không quan trọng. Sáng hôm sau, Trương Dịch tỉnh dậy. Anh ngồi dậy trên giường, chiếc chăn nhung trắng trượt xuống, để lộ thân hình rắn chắc của anh. Trương Dịch vừa quay người, liền nhìn thấy người phụ nữ xinh đẹp động lòng người đang ngồi trước bàn trang điểm. Lúc này cô ấy mặc một chiếc áo choàng tắm, rõ ràng là vừa mới tắm xong, đang ngồi trước gương chải đầu. Phát hiện Trương Dịch đã tỉnh, cô ấy mỉm cười đứng dậy quay đầu nhìn Trương Dịch. Anh tỉnh rồi à? Lúc này ba ba không trang điểm, hoàn toàn là mặt mộc. Trương Dịch nhìn thấy khuôn mặt nhợt nhạt của cô ấy, trong mắt đầy vẻ kinh ngạc. Không phải vì ba ba thực ra là một con khủng long, mà là vì sau khi cô ấy tẩy trang, khuôn mặt trẻ trung lộ ra rõ ràng. Nhìn qua hoàn toàn không giống một người phụ nữ ngoài 20, thậm chí chỉ như một cô gái 18, 19 tuổi. Em, rốt cuộc bao nhiêu tuổi? Trương Dịch tò mò hỏi. Ba ba lập tức bĩu môi, bò lên giường ngồi đối diện Trương Dịch theo tư thế ngồi xổm, không vui nói, đáng ghét, thế mà không nhận ra à? Nói xong, cô ấy dùng sức ưỡn ngực mình. Ánh mắt Trương Dịch nhìn qua khe hở của áo choàng tắm. Anh không nói đến cái này, mà là tuổi của em. Nhìn em chỉ như 18, 19 tuổi thôi. Trương Dịch mỉm cười hỏi. Ba ba nhún vai, đúng vậy, em cũng không nói là mình lớn tuổi. Trương Dịch tò mò hỏi, em còn nhỏ tuổi và chưa từng trải sự đời, tại sao lại ở trong hộp đêm? Câu nói này dường như đã chạm đến nỗi đau của ba ba. Cô ấy cắn môi, trừng mắt nhìn Trương Dịch. Cuối cùng không phải vẫn tiện cho anh sao? Hừ, tối qua anh đối xử với người ta như vậy, sau này anh sẽ phải trả giá. Trương Dịch nghe vậy liền cười, con mèo hoang xinh đẹp này rất đáng yêu khi ở trước mặt hắn. Lúc này hắn đã hiểu, ba ba ở trong hộp đêm dường như là để lừa tiền của những công tử bột ngu ngốc, nhưng tuyệt đối sẽ không để họ chiếm tiện nghi. Nhưng khi ở trước mặt hắn, cô ấy lại bộc lộ một mặt ngây thơ của mình. Trương Dịch đã lăn lộn trong xã hội nhiều năm, đã gặp đủ loại phụ nữ. Hầu hết phụ nữ đều yêu tiền, tâm tư phức tạp. Ngay cả Tô Minh Ngọc, lúc đầu khi yêu Trương Dịch, cũng có những suy tính rõ ràng. Nếu không phải vì Trương Dịch còn trẻ mà đã thành đạt, Tô Minh Ngọc tuyệt đối sẽ không bị lay động vì ngoại hình hay phẩm chất khác của hắn. Vì vậy, càng như vậy, Trương Dịch càng thích những cô gái trẻ ngây thơ. Có lẽ tất cả đàn ông đều như vậy, dù ở độ tuổi nào cũng thích những cô gái trẻ đẹp và ngây thơ. Chỉ là, ba ba trông có vẻ ngây thơ nhưng thực chất có thực sự ngây thơ không? Trương Dịch có chút không chắc chắn. Có thể đùa giỡn với rất nhiều công tử bột giàu có, trở thành nữ hoàng hộp đêm được mọi người theo đuổi trong hộp đêm. Điều này khiến anh có chút nghi ngờ, liệu cô ấy có đang giả vờ không? Thực ra là vì biết thân phận của Trương Dịch nên mới chịu hiến thân. Còn nữa, Trương Dịch tò mò là làm sao cô ấy có thể nhận ra hắn ngay từ cái nhìn đầu tiên trong hoàn cảnh như vậy. Ngay khi hắn đang suy nghĩ, ba ba đột nhiên nở một nụ cười rạng rỡ, dịu dàng nói, chắc anh đói bụng rồi nhỉ, em đi làm bữa sáng cho anh nhé. Nói xong, cô ấy nhảy xuống giường, chỉ mặc một chiếc áo choàng tắm, đi dép lê lạch bạch, đi về phía bếp. Nhìn dáng vẻ phấn khích của cô ấy, giống như một cô vợ mới cưới vừa động phòng hoa trúc. Ngay cả Trương Dịch cũng bị cảnh tượng tươi đẹp này làm cảm động. Lát nữa rảnh thì bảo Lưu Tử Hào giúp mình điều tra thân phận của cô ấy. Trương Dịch cũng không phải là một chàng trai ngây thơ, sau nhiều năm lăn lộn trong xã hội, cùng với sự phản bội của bạn gái trước đây, khiến hắn rất bình tĩnh trong chuyện tình cảm. Có thể vui vẻ hưởng lạc nhưng nhất định phải thận trọng trong chuyện đầu tư tình cảm.
Hắn đa tình, đào hoa nhưng không phải là người dễ dãi. Mặc dù mới 25 tuổi nhưng hắn không từ bỏ khát vọng tình yêu đẹp đẽ, nếu là người có thể yêu, hắn cũng muốn đầu tư chân thành. Khi con người có tiền, thứ họ muốn nhất thường là tình cảm chân thành. Trương Dịch cầm quần áo dưới gầm giường mặc từng cái một. Đột nhiên hắn nhìn thấy chiếc túi xách của ba ba để trên bàn. Hắn ta nhíu mày, đột nhiên có chút tò mò. Sau đó, như bị ma xui quỷ khiến, hắn ta đi tới mở nhẹ chiếc túi xách LV của ba ba. Bên trong đựng những thứ mà các cô gái thường mang theo, ngoài ra còn có những món đồ trang sức mà các công tử bột tặng cô ấy tối qua. Trương Dịch lục tìm, từ bên trong phát hiện ra một chiếc ví hơi cũ. Mặc dù trông có vẻ chất lượng tốt nhưng so với chiếc túi xách LV hoặc những loại mỹ phẩm đắt tiền bên trong thì có vẻ không ăn nhập lắm. Trương Dịch tò mò, lén nhìn vào bếp qua cửa. Lúc này, ba ba đã cởi áo choàng tắm, mặc một chiếc tạp dề, vừa hát vừa làm bữa sáng. Trương Dịch suýt chút nữa không kiềm chế được, mắt nhìn thẳng. Bởi vì trên người ba ba chỉ có một chiếc tạp dề. Cô gái này sao lại ngọt ngào chết mê thế? Trương Dịch nghiến răng nghiến lợi. Không hiểu sao, cô ta luôn có thể khơi dậy dục vọng chiếm hữu và bảo vệ của Trương Dịch đối với những cô gái trẻ. Mặc dù giữ mình trong sạch nhưng có thể tung hoành trong giới ăn chơi thì chắc chắn phải có vài mánh khóe. Không nói gì khác, cô ta rất hiểu cách làm đàn ông vui vẻ. Không nói gì khác, dáng vẻ vừa ngủ dậy, chỉ mặc tạp dề đi làm bữa sáng như thế này, vừa gợi cảm quyến rũ vừa dịu dàng đảm đang, người đàn ông nào có thể kiềm chế được. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, sau đó quay lại, nhanh chóng mở chiếc ví cũ của cô ta ra. Sau đó, hắn tìm thấy một tấm thẻ căn cước và một tấm ảnh hơi cũ bên trong. Cái nhìn này trực tiếp khiến Trương Dịch ngây người. Trên thẻ căn cước ghi tên và ngày sinh của cô ta, người đàn ông trong bức ảnh cũ cũng rất quen thuộc, mặc dù trông rất trẻ khi chụp ảnh nhưng vẫn có thể nhận ra hắn ta là ai. Viên Vũ Nghiên. Thảo nào lần đầu tiên nhìn thấy cô ta, tôi đã thấy rất quen. Trương Dịch đứng sững tại chỗ. Chết tiệt, lần đầu tiên đến hộp đêm cao cấp như Hoa Sen Xanh chơi, vậy mà lại ngủ với con gái của một quan chức cấp cao ở Thiên Hải. Thảo nào khi nhìn thấy cô ta, hắn lại thấy có chút quen thuộc, cứ như thể đã gặp ở đâu đó, hóa ra là cô ta. Trương Dịch xoa xoa trán, cảm thấy hơi đau đầu. Viên Vũ Nghiên, lần trước hắn đến gặp Viên Chí Quốc đã gặp cô ta một lần tại văn phòng chính quyền thành phố. Nhưng lần đó, Viên Vũ Nghiên ăn mặc hoàn toàn như một cô gái hư hỏng, để tóc tết bẩn, mắt còn kẻ phấn mắt đậm. Tối qua ở Hoa Sen Xanh, cô ta lại là một người phụ nữ vừa gợi cảm quyến rũ vừa không vướng bụi trần, vừa thuần khiết vừa gợi tình. Hắn làm sao có thể nhận ra được chứ? Bức ảnh là ảnh chụp cả gia đình, khuôn mặt Viên Chí Quốc nhìn thẳng về phía trước, vẫn nghiêm túc như thường. Trương Dịch nhìn mà thấy da đầu tê dại, nếu Viên Chí Quốc biết hắn ta ngủ với con gái mình, không biết sẽ xử lý hắn thế nào. Thực ra Trương Dịch cũng không sợ Viên Chí Quốc. Dù sao thì chuyện nam nữ tình dục, chỉ cần đôi bên vui vẻ là được. Nhưng vấn đề là, Trương Dịch hiện đang rất đắc ý, vẫn chưa có ý định ổn định cuộc sống. Vất vả hơn 20 năm, làm một nhân viên văn phòng khốn khổ, còn phải chịu đựng nỗi đau lòng khi bị bạn gái phản bội. Vì vậy, bây giờ có tiền, hắn muốn làm một kẻ phong lưu, chơi bời vài năm, bù đắp lại những tổn thất trong nhiều năm. Nếu Viên Chí Quốc phát hiện ra tình hình, chắc chắn sẽ ép hắn cưới Viên Vũ Nghiên. Đến lúc đó, một là không thể tiếp tục chơi bời, hai là hắn không thể giải thích với Tô Minh Ngọc. Có chút khó khăn rồi đây, thảo nào cô ta nói với tôi rằng động vào cô ta sẽ gặp rắc rối, hóa ra là như vậy, chết tiệt. Trương Dịch cười khổ lắc đầu. Ngay lúc này, sau lưng hắn vang lên một giọng nói hơi lạnh lùng. Sao, anh muốn chối bỏ trách nhiệm sao? Trương Dịch vừa quay người lại thì thấy Viên Vũ Nghiên đứng sau lưng, tay bưng một đĩa trứng ốp la, vẻ mặt thất vọng nhìn hắn. Tôi đã nói với anh rồi, nếu muốn động vào tôi thì hậu quả có thể rất nghiêm trọng, bây giờ anh biết rồi chứ. Cô ta không chất vấn Trương Dịch tại sao lại động vào túi xách của cô ta, chỉ rất bình tĩnh nói với Trương Dịch những lời này. Cô ta bình tĩnh đến mức đáng sợ, dường như không có chuyện gì có thể khiến cô ta quá bất ngờ. Thật khó để tưởng tượng, trước đây cô ta đã trải qua cuộc sống như thế nào. Trương Dịch cũng là người từng trải qua nhiều sóng gió, đương nhiên sẽ không hoảng loạn. Hắn bỏ thẻ căn cước vào lại ví, sau đó bỏ vào túi xách của Viên Vũ Nghiên. Thật sự khiến tôi hơi bất ngờ, nhưng dù sao chúng ta cũng đã ngủ với nhau rồi thì bất kể hậu quả như thế nào tôi cũng sẽ chịu trách nhiệm. Hắn đi đến một cách thoải mái, một tay chống cửa nhìn Viên Vũ Nghiên từ trên cao xuống. Mái tóc đen dài thẳng của cô ta buông dọc theo hai bên má, trong sáng động lòng người như một đóa sen trắng vừa hé nở. Bắt đầu từ hôm nay, cô là phụ nữ của tôi, Trương Dịch bá đạo tuyên bố. Vì vậy, tôi cũng muốn hiểu rõ về cô. Hắn rất không hiểu, tại sao Viên Chí Quốc là một quan chức cấp cao của Thiên Hải, mà con gái ông ta lại có thể vào hộp đêm khi mới 18 tuổi.
thành thạo đến mức khiến người ta tưởng là một cô gái 25, 26 tuổi. Điều này có nghĩa là cô ta có thể đã xuất hiện ở những nơi như thế này từ năm 15, 16 tuổi. Nếu nói gia đình cô ta có vấn đề, khiến cô ta chơi bời sa đọa thì Trương Dịch cũng có thể hiểu được. Dù sao thì bây giờ nhiều thế hệ thứ hai rất biết chơi mà. Nhưng tại sao cô ta lại vẫn còn trong trắng? Quá nhiều chuyện khiến Trương Dịch cảm thấy tò mò, hắn ta muốn tìm hiểu rõ ràng, như vậy mới biết sau này phải đối mặt với Viên Chí Quốc như thế nào. Nếu không, sớm muộn gì Viên Chí Quốc cũng biết chuyện này, đến lúc đó hắn ta sẽ thảm. Trước khi bản thân chưa thực sự trưởng thành, trong một thời gian dài, hắn phải làm tốt mối quan hệ với Viên Chí Quốc. Nghe Trương Dịch nói xong, Viên Vũ Nghiên mím môi. Một lúc lâu sau, cô ta mới đột nhiên nói, anh không nên xem đồ của tôi, như vậy anh sẽ mãi mãi không biết thân phận của tôi có thể vô tư ở bên anh. Nói xong những lời này, cô ta đi đến nhặt chiếc áo lót và đôi tất đen trên sàn, trước mặt Trương Dịch cúi xuống bắt đầu mặc từng món đồ. Cảnh tượng vô cùng quyến rũ này khiến Trương Dịch có chút phản ứng, dù sao cũng mới sáng sớm. Nhưng cuộc đối thoại này lại khiến Trương Dịch không tiện động tay động chân, nếu không Viên Vũ Nghiên sẽ cho rằng hắn là một con thú chỉ biết dùng nửa thân dưới để suy nghĩ. Nếu cô chỉ muốn chơi đùa, tôi không phản đối. Trương Dịch đột nhiên lên tiếng. Nhưng đối với cá nhân tôi rất muốn có thể duy trì mối quan hệ như thế này với cô lâu dài. Giả vờ nịnh nọt, dỗ dành con gái vui vẻ, Trương Dịch cũng có thể làm nhưng hắn không muốn. Từ khi trở thành chủ tịch của tập đoàn Thịnh Thế, ta đã không thèm dùng bất kỳ thủ đoạn nào để lấy lòng phụ nữ. Muốn có phụ nữ, cách tốt nhất là nâng cao sức hấp dẫn của bản thân. Trương Dịch chính là một loại hóc môn biết đi, là bạch mã hoàng tử hoàn hảo nhất trong lòng vô số phụ nữ, cần gì phải theo đuổi phụ nữ. Ba nhanh chóng mặc quần áo, quay lại nhìn Trương Dịch, trong ánh mắt mang theo vài phần lưu luyến. Cô ta cúi đầu, có chút buồn bã nói, có một số chuyện tôi không thể nói với anh. Tôi chỉ có thể nói với anh rằng, chuyện xảy ra với anh tối qua, thực ra tôi rất vui. Nhưng mà, sau này chúng ta đừng liên lạc nữa. Bữa sáng là do tôi làm, có thể không ngon lắm nhưng nếu đói thì ăn tạm cũng được. Nói xong những lời này, cô ta cầm đồ đạc của mình rồi bỏ đi. Ba, em đợi chút. Trương Dịch vội vàng lên tiếng níu kéo nhưng Viên Vũ Nghiên dường như đã hạ quyết tâm, nhanh chóng bước hai chân trắng nõn chạy ra ngoài. Rầm, một tiếng, cửa lớn đóng sầm lại. Trương Dịch đứng ở hành lang nhìn cánh cửa đóng chặt, mày hơi nhíu lại. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Sau khi ba bị Trương Dịch phát hiện thân phận, cô ta mặc quần áo rồi vội vã rời đi. Trương Dịch nhìn đĩa trứng ốp la trên bàn, mày hơi nhíu lại. Ban đầu hắn ra ngoài chỉ để tìm thú vui nhưng ai ngờ lại vô tình ngủ với con gái của Viên Chí Quốc. Nhìn thấy dáng vẻ thất vọng khi cô ta rời đi, trong lòng Trương Dịch bỗng thấy hơi khó chịu. Hắn thừa nhận rằng mình thực sự rung động trước Viên Vũ Nghiên. Không còn cách nào khác, cô ta có ngoại hình ngọt ngào dễ thương, thân hình quyến rũ không thua kém người mẫu hàng đầu, bất kỳ người đàn ông nào cũng không thể không động lòng. Nhưng ngoài ngoại hình, điều khiến Trương Dịch rung động nhất chính là sự ngây thơ trong sáng của một thiếu nữ 18 tuổi trên người cô ta. Trương Dịch đi đến trước bàn, cầm đĩa trứng ốp la lên, dùng thìa múc một miếng ăn thử. Trứng ốp la được rán rất ngon, không quá già cũng không quá non, mùi thơm của trứng vừa rán xong rất hấp dẫn. Hắn ngồi vào bàn từ từ ăn trứng ốp la, trong đầu cũng suy nghĩ rất lâu. Tình một đêm, ban đầu hắn không có ý định tiếp tục liên lạc với bất kỳ cô gái nào trong hộp đêm. Dù sao thì quy tắc trong hộp đêm vốn là mọi người cùng nhau vui chơi, chỉ nhập cuộc chứ không nhập tâm. Nhưng Viên Vũ Nghiên lại khác với những cô gái hộp đêm kia. Mặc dù không biết tại sao cô ta lại đến hộp đêm nhưng vết đỏ trên ga giường tối qua chứng tỏ cô ta thực ra là một cô gái rất trong sáng. Ngoan ngoãn, trong sáng, dễ thương, Trương Dịch thừa nhận mình đã rung động. Ăn xong trứng ốp la, hắn bóp, một tiếng ném thìa xuống bàn. Sau đó hắn lấy điện thoại trong túi ra, gọi cho Lưu Tử Hào. Này, Tử Hào. Trương Dịch đang tiêu dao sung sướng trong biệt thự, còn Lưu Tử Hào thì phải trải qua một đêm trong chiếc xe dưới tầng. Khi nhận được điện thoại của Trương Dịch, hắn ta đã tỉnh dậy từ lâu. Thiếu gia, tối qua anh chơi có đã không? Tôi vừa thấy ba phải vịn tường mới đi được. Lưu Tử Hào cười hì hì nói. Cô ta ở đâu? Đã đi taxi được mười mấy phút rồi, anh có dặn dò gì không? Trương Dịch thở dài, nghiêm túc nói, giúp tôi điều tra xem cô ta ở đâu. Còn cả hoàn cảnh gia đình của cô ta nữa. Lưu Tử Hào nghe vậy, lập tức hiểu rằng Trương Dịch đã để mắt đến người phụ nữ này. Nhưng cũng phải thôi, dù sao ba cũng là yêu tinh khiến người ta động lòng nhất trong toàn bộ hộp đêm hoa sen xanh. Tôi hiểu rồi, anh cứ yên tâm giao cho tôi. Lưu Tử Hào có thể trở thành đội trưởng đội bảo vệ của trang viên Hemingway, không chỉ vì khả năng chiến đấu mạnh mẽ. Hắn ta đã ở thành phố Thiên Hải nhiều năm, cộng thêm bạn bè và đồng đội cũ, đã hình thành một mạng lưới quan hệ khổng lồ.
Hắn ta có thể liên lạc với mọi mặt của xã hội đen và xã hội trắng, việc tìm người giao cho hắn ta làm, chắc chắn không có vấn đề gì. Trương Dịch cúp điện thoại, không vội không chậm mặc quần áo vào. Nhìn vào người đàn ông đẹp trai tinh tế trong gương, hắn mỉm cười nhàn nhạt. Viên Chí Quốc thì sao chứ? Lần này hắn và Viên Vũ Nghiên tình nguyện, hắn cũng không dùng bất kỳ thủ đoạn đê hèn nào. Huống hồ, hắn cũng thực sự thích cô gái xinh đẹp, có chút ngây thơ, lại có chút hoang dã này. Làm thì làm, là đàn ông thì phải dám làm dám chịu, bất kể cô ta là con gái của ai, Trương Dịch cũng sẽ không buông tay. Nghĩ đến biểu cảm phức tạp của Viên Vũ Nghiên lúc đó, Trương Dịch cảm thấy cô ta chắc chắn có điều gì khó nói, điều này vô hình chung đã khơi dậy sự rung động trong lòng Trương Dịch. Hắn phải tìm lại người phụ nữ này. Trương Dịch đưa cho Lưu Tử Hào một khoản tiền lớn, để hắn sử dụng mạng lưới quan hệ của mình ở thành phố Thiên Hải, tìm ra Viên Vũ Nghiên hay còn gọi là Ba đang ở đâu. Nhưng kể từ sau chuyện đêm hôm đó, Viên Vũ Nghiên dường như cố tình trốn tránh Trương Dịch, cả người như bốc hơi khỏi thế gian. Tất cả các hộp đêm ở thành phố Thiên Hải, những nơi có thể tìm kiếm, Lưu Tử Hào đều đã tìm khắp nhưng vẫn không phát hiện ra bóng dáng của Viên Vũ Nghiên. Điều này khiến Trương Dịch có chút khó chịu. Người phụ nữ này thực sự đang cố tình trốn tránh tôi sao? Cảm giác này thực sự khiến tôi khó chịu. Trương Dịch có chút buồn bực, chết tiệt, sau khi ngủ một giấc, thường thì đàn ông mặc quần không nhận người, sao bây giờ lại ngược lại rồi? Viên Vũ Nghiên này dường như sợ Trương Dịch bắt cô ta chịu trách nhiệm nên đã bốc hơi mất tăm. Điều này khiến Trương Dịch càng ngày càng khó chịu. Đừng dừng lại, nếu cô ta cần đến hộp đêm để lừa tiền những cậu ấm cô chiêu kia thì chứng tỏ cô ta rất thiếu tiền. Tiếp tục theo dõi, sớm muộn gì cô ta cũng sẽ xuất hiện. Trương Dịch nói với Lưu Tử Hào. Lưu Tử Hào suy nghĩ một chút, rồi nói với Trương Dịch, thiếu gia, anh có phải thích người phụ nữ tên Ba đó không? Trương Dịch vuốt râu trên cằm, cười nói, đúng vậy, tôi rất thích cô ấy. Một người phụ nữ tốt như vậy mà không nhận về, tôi sẽ bị trầm cảm mất. Lưu Tử Hào tỏ ra hiểu ý. Nếu anh nói vậy thì tôi hiểu rồi, dù sao thì Ba cũng là một cực phẩm hiếm có, anh nên nhận cô ấy về. Chỉ có điều, nếu muốn huy động toàn bộ những người trong hộp đêm ở thành phố Thiên Hải thì e rằng phải tốn một khoản tiền lớn. Hơn nữa, không ai có thể đảm bảo được khi nào cô ta sẽ xuất hiện trở lại. Lưu Tử Hào thành thật nói với Trương Dịch. Mối quan hệ của hắn ta chắc chắn là có, nhưng nếu muốn tìm thêm nhiều người giúp đỡ để theo dõi tung tích của Ba thì không thể để họ làm việc không công được. Dù sao thì thành phố Thiên Hải cũng là một nơi chỉ biết hưởng thụ, đủ loại hộp đêm, quán bar, câu lạc bộ tư nhân lớn nhỏ, phải có đến hàng nghìn cái, những người liên quan cũng rất đông. Nghe Lưu Tử Hào nói vậy, Trương Dịch cười khinh thường. Tiền thôi mà, đối với tôi, thứ tôi không thiếu nhất chính là tiền. Anh cứ giúp tôi điều tra, cho dù phải tốn 100 triệu, cũng phải tìm người cho tôi. Khuôn mặt đen nhẻm, không biểu cảm, trông như một tấm sắt của Lưu Tử Hào lúc này cũng lộ ra vẻ mặt như bị sét đánh. Thiếu gia, anh thật là quá tuyệt, vì một người phụ nữ gặp ở hộp đêm mà chịu chi một khoản tiền lớn như vậy. Những tay chơi tự xưng là sành sỏi ở thành phố Thiên Hải này, so với anh thì chẳng là gì cả. Tốn cả 100 triệu để tán gái, chết tiệt, mua bít tết cũng có thể chất đầy mấy cái kho lớn, nướng lên ăn không thơm sao. Cút đi, mau đi tìm người cho tôi. Trương Dịch vẫy tay cho Lưu Tử Hào đi tìm người, không muốn nghe hắn ta nịnh nọt. Còn Lưu Tử Hào, một gã đàn ông cứng rắn như vậy cũng không dám có bất kỳ tính khí nào, những người xuất thân từ quân ngũ, kính phục nhất chính là người mạnh mẽ. Trận chiến ở Hoa Sen Xanh đêm hôm đó đã khiến hắn ta hoàn toàn công nhận sức mạnh của Trương Dịch, vô cùng kính phục hắn, vì vậy Trương Dịch có mắng hắn ta vài câu, hắn ta cũng vui vẻ lắng nghe. Đợi đến khi Lưu Tử Hào đi xuống, trên mặt Trương Dịch mới nở một nụ cười bí ẩn. Ba, Viên Vũ Nghiên, một cô gái cực phẩm như vậy, tôi đương nhiên không muốn bỏ lỡ rồi. Trương Dịch đã bị xã hội xói mòn ngày càng thực tế, không thể cưỡng lại sức sống tuổi trẻ và sự ngây thơ đặc biệt ở những cô gái 18 tuổi này. Hắn lại nhớ đến lần đầu tiên hai người gặp nhau. Lúc đó Viên Vũ Nghiên tuy ăn mặc như một cô em gái nhưng sự linh hoạt và hoạt bát đó là điều mà Trương Dịch chưa từng thấy sau khi rời khỏi trường học. Khụ khụ, nhưng nói thật, Trương Dịch cũng đã cân nhắc đến mối quan hệ với cha cô ta, Viên Chí Quốc. Nửa tháng liên tiếp, sau khi Lưu Tử Hào điều tra khắp thành phố Thiên Hải như lưới trời, cuối cùng cũng đưa ra kết luận, Ba đã biến mất sau đêm hôm đó. Giấu kỹ thật đấy, nhưng tôi biết cô ta chắc chắn vẫn ở thành phố Thiên Hải. Trương Dịch kiên nhẫn, không vội. Bởi vì hắn biết Viên Vũ Nghiên là con gái của Viên Chí Quốc, một thiếu nữ 18 tuổi, không thể dễ dàng chạy đến thành phố khác. Tiền bạc không cần tiếc, cứ tiếp tục theo dõi cho tôi nhất định phải tìm ra cô ta. Trương Dịch ra lệnh cho Lưu Tử Hào. Mặc dù đã nửa tháng trôi qua, số tiền đã chi tiêu đã vượt quá 10 triệu nhưng Trương Dịch vẫn không chớp mắt. Tiền thôi mà, hắn không thiếu chút nào. Tốc độ phát triển của Tao Bao ngày càng nhanh,
tài sản của Thịnh Thế cũng không ngừng tích lũy. Hiện tại ở khu vực Giang Nam đã đạt được lợi nhuận lớn. Đợi đến khi Tao Bao hoàn thành bố trí thị trường, có thể kiếm tiền thì hắn cũng giống như sở hữu một mỏ vàng không bao giờ cạn kiệt. Lưu Tử Hào cũng bị cách làm của Trương Dịch làm cảm động. Có thể vì một người phụ nữ gặp ở hộp đêm, chỉ có một đêm ân ái mà tiêu tốn một khoản tiền lớn như vậy, căn bản không phải là điều mà người bình thường có thể làm được. Anh cứ yên tâm, chỉ cần cô ta xuất hiện, tôi đảm bảo sẽ tìm ra ngay. Chỉ là sau khi tôi điều tra, cô ta là một người phụ nữ có hành tung bí ẩn. Bình thường khi xuất hiện ở hộp đêm, cô ta sẽ không để bất kỳ ai phát hiện ra hành tung của mình. Vì vậy, chỉ có thể phục kích trong hộp đêm. Lưu Tử Hào bất lực nói. Không sao, tôi đã biết từ lâu rồi. Trương Dịch thản nhiên nói. Hắn không nói với Lưu Tử Hào rằng thân phận của ba thực ra là con gái ruột của Viên Chí Quốc, một quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải. Rốt cuộc, nếu chuyện này truyền ra ngoài, có lẽ sẽ gây ra ảnh hưởng vô cùng lớn đến Viên Vũ Nghiên và Viên Chí Quốc. Hắn ta cũng không muốn tự chuốc lấy phiền phức. Vậy thì Viên Vũ Nghiên hiển nhiên cũng sẽ không để mọi người phát hiện ra thân phận của mình, vì vậy mới đổi tên đổi họ, trang điểm rồi mới xuất hiện ở hộp đêm. Thời gian trôi qua từng ngày, Trương Dịch vẫn luôn không quên được cô gái đó. Cho dù là đêm đó ở Hoa Sen Xanh, cô ấy mang dáng vẻ của một nữ hoàng hộp đêm quyến rũ và trưởng thành, hay là sáng hôm đó, cô ấy mặc chiếc áo sơ mi trắng không có gì, mái tóc dài xõa ngang eo, hình ảnh một thiếu nữ ngây thơ trong sáng, đều khiến người ta không thể xóa nhòa trong lòng. Vì vậy, hôm nay, hắn cũng thấy hơi buồn chán, liền một mình lái chiếc Bugatti Veyron của mình đến quán bar Hoa Sen Xanh một lần nữa. Vào quán bar, hắn vẫn gọi một chai rượu vang đỏ quý hiếm trị giá hàng triệu như thường lệ, một mình uống ở góc quán bar. Một mặt cũng có chút may mắn, muốn xem có thể gặp lại ba ở đây không. Sau khi uống rượu được một lúc, có mấy người lén lút đi tới, sau đó mặt mày không thiện chí tụ tập lại bàn tán chuyện gì đó. Trương Dịch uống nửa chai rượu, có chút mơ màng nhưng hắn ta dường như không nhận ra tình hình xung quanh, vẫn tự mình uống. Vài người phụ nữ xinh đẹp đi tới, cười quyến rũ dựa vào người Trương Dịch, cùng hắn ta uống rượu. Nhưng không lâu sau, họ dường như nhận được tin tức gì đó, rồi vội vã rời đi. Ngài William, tôi đã cảnh báo ngài rồi, đừng xuất hiện ở đây nữa. Một giọng nói trầm lắng vang lên trước mặt Trương Dịch. Trương Dịch ngẩng đầu nhìn thì ra là Mạnh Phàm Sâm, quản lý của Hoa Sen Xanh. Trương Dịch có ấn tượng khá tốt về người này. Quản lý Mạnh, lâu rồi không gặp, nào, uống một ly với tôi nào. Mạnh Phàm Sâm cúi người, nghiêm túc nói với Trương Dịch, xin hãy nhanh chóng rời đi. Lần trước ngài đánh thiếu gia Hàn và những người khác ở đây. Những người đó vẫn đang điều tra ngài, còn tung tin rằng chỉ cần điều tra ra ngài là ai, nhất định sẽ khiến ngài phải trả giá. Bây giờ ngài xuất hiện ở Hoa Sen Xanh, chẳng phải là tự đưa cừu vào miệng hổ sao? Tự đưa cừu vào miệng hổ. Trương Dịch cười toe toét, chống cằm, mắt mơ màng nhìn quầy bar. Thực ra gần đây tôi cũng khá phiền lòng, ông nói xem, một người giàu có như tôi, vậy mà lại không tìm được một người phụ nữ, có phải rất buồn không? Mạnh Phàm Sâm. Có câu nói hay, no ấm sinh dục vọng, khi con người có đủ tiền để đáp ứng mọi nhu cầu vật chất thì dục vọng cũng sẽ vô hạn nở rộ. Vì vậy, khi có bất kỳ chuyện gì không như ý, tôi đều rất buồn phiền. Ông xem, trước đây dù bị lãnh đạo mắng thẳng mặt, vì cuộc sống, tôi cũng phải nhẫn nhịn cười tươi. Nhưng bây giờ, một người phụ nữ chỉ gặp có 2 lần trốn tránh không chịu gặp tôi lại vô cùng bực bội. Mạnh Phàm Sâm không biết những gì Trương Dịch nói có liên quan gì đến mình. Hắn ta chỉ có thể khuyên, ngài nhanh chóng rời đi đi, tôi e rằng thiếu gia Hàn đã phái người đến tìm ngài rồi, nếu không đi sẽ không kịp đâu. Trương Dịch nhìn Mạnh Phàm Sâm, hài lòng gật đầu cười. Ông rất tốt, ít nhất là một người quản lý quán bar rất có nguyên tắc. Ông không sợ vì giúp tôi mà đắc tội với Hàn Xuân Lôi sao? Mạnh Phàm Sâm bất lực cười, nếu tôi sợ đắc tội với hắn ta thì đã không thể làm việc ở đây từ lâu rồi. Hơn nữa, tôi có cảm giác, ngài cũng không phải là một người bình thường. Trương Dịch cười gật đầu, đưa tay rót cho Mạnh Phàm Sâm một ly rượu vang đỏ trị giá hàng trăm ngàn. Một ly hàng trăm ngàn. Vì thái độ nghề nghiệp và tầm nhìn của ông, tôi kính ông ly này. Mạnh Phàm Sâm nhìn Trương Dịch lúc này vẫn bình tĩnh như thường, bất lực thở dài, đành phải nhận lấy ly rượu uống một hơi cạn sạch. Trương Dịch lúc này mới đứng dậy, đồng thời, ở lối ra của hộp đêm, có mấy người ánh mắt lóe lên, lén lút gọi điện không biết đang nói gì. Người bạn như ông, sau này tôi sẽ kết giao. Trương Dịch bước ra ngoài, sau đó tiện tay lấy từ trong túi ra một tấm danh thiếp bằng vàng 24K đưa cho hắn ta. Tôi đang tìm ba, nếu ông có tin tức gì thì hãy liên lạc với tôi bất cứ lúc nào, sau này tôi nhất định sẽ hậu tạ. Mạnh Phàm Sâm còn muốn khuyên gì đó nhưng khi nhìn thấy tấm danh thiếp có trọng lượng đó, đồng tử của hắn ta đột nhiên co lại. Anh là... Xuyệt. Trương Dịch đưa một ngón tay lên môi,
mỉm cười với Mạnh Phàm Sâm, rồi lảo đảo đi về phía cửa. Mạnh Phàm Sâm trong lòng kinh hãi, hắn ta đoán đúng rồi. Người đàn ông chỉ uống rượu vang đỏ hàng triệu này trước mặt không chỉ có thân phận không bình thường, mà còn đặc biệt không bình thường. Chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch, người đàn ông giàu nhất cả thành phố Thiên Hải. Tiền có thể thông thần, một người sở hữu khối tài sản khổng lồ chắc chắn có mạng lưới quan hệ rộng lớn, nắm trong tay quyền lực cực cao. So với hắn, chị gái của Hàn Xuân Lôi là Hàn Vũ Nặc còn phải thấp hơn một bậc, huống chi là đứa em trai ăn chơi trác táng của cô ta. Trương Dịch cười toe toét, hai tay đút túi, đi dọc theo cửa sau của quán bar. Hắn ta đi từ cửa sau, có vẻ như biết chúng ta đang tìm hắn ta, muốn chạy trốn. Có người trong quán bar thì thầm. Ha ha, hắn ta không chạy thoát được đâu, cả Hoa Sen Xanh đã bị chúng ta bao vây rồi. Đầu dây bên kia điện thoại, có người lạnh lùng nói. Trương Dịch rời đi từ cửa sau. Phía sau quán bar Hoa Sen Xanh là một con phố rộng, đối diện là một con hào. Hoàng hôn buông xuống, nơi đây trở nên vô cùng tĩnh lặng, bờ bên kia con hào là một vùng đất hoang vu. Đứng giữa gió đêm, Trương Dịch lấy một điếu thuốc lá độ giang giá 3.000 một bao từ trong túi và từ từ châm lửa. Ngay lúc hắn châm thuốc, đột nhiên từ bốn phương tám hướng xuất hiện một nhóm côn đồ hung dữ cầm hung khí trong tay. Ầm, ầm, gậy sắt đập xuống đất, phát ra âm thanh khiến da đầu tê dại. Rầm, một tiếng, cánh cửa lớn sau lưng Trương Dịch bị đóng sầm lại. Hai công tử bột mặt mày đầy ý xấu xuất hiện ở đó, mắt nhìn hắn với nụ cười lạnh lùng. Không ngờ mày còn dám đến Hoa Sen Xanh à, thật là không sợ chết mà. Nghe nói mày rất giỏi đánh nhau, lần trước đánh hơn 30 người của bọn tao. Vậy lần này mày đánh được bao nhiêu người? 50, 100 hay là 200? Những người vây quanh trên phố đông nghịt, nhìn thoáng qua đã thấy có đến 100-200 người. Số lượng côn đồ như vậy tụ tập ở đây, chỉ để đối phó với một mình Trương Dịch. Nghĩ đến thôi cũng thấy đáng sợ, vì dù chỉ một người đánh một gậy, cũng có thể đập một người thành bánh thịt. Lần này, để trả thù cho lần trước, bọn họ thực sự đã chuẩn bị rất kỹ. William, mày có gan đấy, còn dám quay lại. Lần này ân oán mới cũ chúng ta sẽ tính một thể. Trương Dịch đã bị bao vây, bốn phía đều là người, từng người một cầm hung khí trong tay, mặt mày hung ác. Trong số đó, ngoài những công tử bột lần trước, còn lại toàn là những kẻ mặt mày hung dữ, tóc nhuộm đủ màu. Những kẻ này không giống như những công tử bột kia, mà là những tên côn đồ chuyên nghiệp, chuyên gia đánh nhau. Hàn Xuân Lôi khoác một chiếc áo khoác màu xám, một tay kẹp điếu thuốc, được mấy người vây quanh đi tới, mặt đầy căm phẫn nhìn chằm chằm vào mặt Trương Dịch. Không ngờ mày thực sự dám quay lại, ha ha ha. Mày có biết tao tìm mày vất vả thế nào không? Hắn ta cười lớn đầy phấn khích, trong mắt có chút đau buồn khó tả. Lần trước bị Trương Dịch đánh, Hàn Xuân Lôi lập tức được đưa đến bệnh viện. Nhưng Trương Dịch ra tay quá nặng nên dù đưa đi rất kịp thời nhưng một quả bóng bàn của hắn ta vẫn vĩnh viễn rời xa hắn ta. Bây giờ mỗi lần đi chơi hộp đêm, hắn ta đều không dám tìm em gái. Bởi vì chỉ cần hắn ta cởi quần lót thì dù hắn ta có tán tỉnh cô gái trước mặt đến mức nào, cô ta cũng sẽ bật cười ngay lập tức. Ha ha ha, sao anh chỉ có một trái, dễ thương quá. Kể từ đó, trong lòng Hàn Xuân Lôi luôn để lại một bóng đen rất lớn, đến nỗi bây giờ hắn ta làm việc gì cũng phải tắt đèn. Suốt thời gian qua, trong lòng hắn ta chỉ có một ý nghĩ, đó là tìm ra Trương Dịch và Ba Ba, sau đó trả thù cho một quả trứng của mình. Hôm nay đập nát cả hai quả trứng của hắn cho tao. Hàn Xuân Lôi chỉ vào Trương Dịch, tức giận hét lớn. Một nhóm côn đồ nghe xong, trên mặt lộ ra vẻ ngượng ngùng. Đập trứng của hắn, Hàn thiếu gia giàu có này có sở thích hơi đặc biệt nhỉ. Nhưng dù sao cũng là nhận tiền làm việc, hắn ta là chủ, hắn ta bảo làm thế nào thì làm thế ấy. Cắt tay chặt chân là việc lớn, phẫu thuật tinh vi bọn họ cũng có thể làm, chỉ là người đông như vậy, có thể làm không được đẹp lắm. Các người đến là tốt rồi, nói thật tôi còn sợ các người không xuất hiện nữa cơ. Ai ngờ Trương Dịch đối mặt với 300-400 người, trên mặt lại không hề sợ hãi, mà bình tĩnh hút thuốc. Tôi là người không thích để lại phiền phức, cho nên mấy tên phế vật các người, nếu có thể giải quyết thì giải quyết sớm đi. Vậy thì lần này, giải quyết các người một thể luôn đi. Trương Dịch nói xong, ném đầu thuốc lá xuống đất. Một nhóm công tử bột và côn đồ nghe Trương Dịch nói xong thì nhìn nhau, rồi phá lên cười. Tên này chắc là uống rượu đến hỏng não rồi. Bây giờ mày chỉ là một mình, chẳng lẽ xem phim khoa học viễn tưởng nhiều quá, tưởng mình là siêu nhân à? Hôm nay mày có giữ được mạng hay không còn phải xem tâm trạng của bọn tao, còn ở đây giả vờ à? Đến lúc đó chờ lúc mày bị đập nát của quý, tao xem mày còn cười được không? Kẻ thù gặp nhau, con mắt đỏ ngầu, Hàn Xuân Lôi không muốn nói nhảm thêm nữa, gầm lên một tiếng, đánh cho tao. Một nhóm côn đồ bên cạnh liền gào lên và vây quanh. Ầm, một tiếng nổ chói tai đột nhiên vang lên, lập tức dọa cho tất cả mọi người một phen hoảng sợ.
Một làn khói xanh bốc lên trên con phố tối tăm, thứ đồ sắt nặng nề kia làm cho tất cả bọn côn đồ đều sợ hãi. Súng, hắn mang theo súng. Trong tay Trương Dịch, một thứ đồ nặng nề khiến tất cả mọi người đều kinh ngạc. Trung Quốc cấm súng, người bình thường không thể có thứ này trong tay. Nhưng đối với một số nhân vật đặc biệt, có thể thông qua các kênh để có được giấy phép sử dụng súng hợp pháp. Trương Dịch từ từ chĩa khẩu súng vào Hàn Xuân Lôi trong đám đông, thản nhiên nói, anh đoán xem súng của tôi có chuẩn không? Hàn Xuân Lôi sợ đến mặt cắt không còn giọt máu, vội vàng lùi về phía sau đám đông. Đánh cho tao, hắn chỉ có một khẩu súng. Bọn côn đồ nhìn nhau, cũng nổi giận, một tên đầu chọc gào lên, mày chỉ có một khẩu súng, bọn tao có mấy trăm người. Nếu mày dám nổ súng, bọn tao sẽ chặt mày thành tương. Các người cứ thử xem, trong súng của tôi có 20 viên đạn, ít nhất cũng có thể mang đi mười mấy người, ai không sợ chết thì cứ lên trước. Trương Dịch cười lạnh, nhìn xung quanh, họng súng đen ngòm quét một vòng, lập tức dọa cho đám người này sợ chết khiếp. Những người này ngày thường tuy dám đánh nhau cũng có thể ngang ngược nhưng thực sự gặp phải lúc sống chết, ai cũng sẽ sợ. Anh đừng kích động, anh còn rất trẻ, còn tương lai tươi đẹp, đừng để sự kích động hủy hoại anh. Một người trông giống như anh cả an ủi. Trương Dịch đột nhiên cười, tất nhiên, tôi chỉ nói đùa thôi, dù sao tôi cũng là một người nho nhã. Vừa dứt lời, đột nhiên từ xa vọng lại tiếng động cơ gầm rú gấp gáp. Từ trong ngõ hẻm lao ra từng chiếc xe ô tô, dừng lại bên ngoài đám đông. Cửa xe nhanh chóng mở ra, ít nhất có 300-400 người từ trên xe xông xuống. So với những tên côn đồ mà Hàn Xuân Lôi gọi đến, những người này trông hung hãn hơn, sát khí đằng đằng. Là người của Lưu Tinh phố, đột nhiên có người trong đám côn đồ kinh hoàng hét lớn. Sau đó cả đám đông đều trở nên hỗn loạn. Lưu Tinh phố là khu vực hỗn loạn nhất ở Thiên Hải, những người ở đó cũng nổi tiếng là hung ác. Lưu Tử Hào cũng có mặt trong đám đông, hắn ta hét lớn, thiếu gia, người của chúng ta đã đến đông đủ rồi, xử lý bọn chúng thế nào? Sắc mặt Hàn Xuân Lôi cũng thay đổi, vốn tưởng rằng đây là cuộc vây bắt đơn phương của mình đối với Trương Dịch nhưng không ngờ Trương Dịch cũng đã chuẩn bị sẵn sàng. Đừng tỏ vẻ ngạc nhiên như vậy, các người được gọi người thì tôi không được sao? Trương Dịch cười nhìn Hàn Xuân Lôi mặt tái mét, anh thực sự nghĩ rằng tôi sẽ một mình đánh tất cả các người sao? Xin lỗi, tôi là một người giàu có, những vấn đề có thể giải quyết bằng tiền thì tôi sẽ không bao giờ làm cho quá phức tạp. Lần này Trương Dịch đến Hoa Sen Xanh, hắn biết chắc chắn sẽ bị Hàn Xuân Lôi và đồng bọn trả thù. Dù sao thì tên nhóc này trông giống như kiểu trời sinh ta trước, ta đứng nhất của thế hệ thứ hai, không chịu được một chút ấm ức nào. Vì vậy, hắn đã mang theo khẩu súng hợp pháp của mình trước, lại bảo Lưu Tử Hào gọi thêm một số tay thiện chiến đến. Lưu Tử Hào từng là binh vương của một lực lượng đặc biệt nào đó, quen biết rất nhiều anh em. Ở thành phố Thiên Hải có hiệp hội tương trợ cựu chiến binh, bên trong toàn là những cựu binh có sức chiến đấu mạnh mẽ. Lúc đầu, Trương Dịch chỉ tùy tiện quyên góp cho họ 30 triệu, thế là cả đám người này đã một lòng một dạ nguyện ý giúp hắn. Bạn thấy đấy, chỉ cần có tiền, bạn có thể mua được hầu như mọi thứ bạn muốn. Tôi không thích để lại rắc rối cho sau này. Trương Dịch cười khinh thường, rồi nhét khẩu súng trong tay vào sau lưng. Vì vậy, bây giờ tôi phải xử lý anh thật tốt, để bản thân không phiền lòng, cũng để thay ba dạy dỗ anh một bài học. Hắn nhìn Hàn Xuân Lôi đang có chút hoảng loạn trong đám đông, thản nhiên nói. Lần này đến Hoa Sen Xanh không phải không có lý do, Hàn Xuân Lôi này, hắn định loại trừ một lần cho xong. Hàn Xuân Lôi và đám côn đồ hắn ta gọi đến đã trở nên hỗn loạn. Số người của đối phương gấp đôi họ, hơn nữa nhìn khí thế không phải cùng một cấp độ. Nếu đánh nhau, họ không có chút cơ hội chiến thắng nào. William, anh biết chị gái tôi là chủ tịch của tập đoàn Vinh Tín, anh thực sự muốn làm kẻ thù với tôi sao? Sắc mặt Hàn Xuân Lôi dữ tợn gào lớn với Trương Dịch. Trương Dịch đứng trên bậc thang nhìn xuống phía dưới, nhếch mép cười nhạt không chút bận tâm. Anh xem, anh muốn mạng tôi còn có thể làm gì? Hắn khẽ nhún vai, rồi biểu cảm trở nên đầy chế giễu. Hơn nữa, có vẻ như anh đã quên lời cảnh cáo của tôi lần trước. Trước khi ra tay, hãy tìm hiểu xem đối thủ của anh có phải là người anh có thể trêu chọc không. Nói đến đây, Trương Dịch khẽ vẫy tay, xông lên. Lưu Tử Hào dẫn theo một nhóm cựu binh, gào thét xông lên. Số lượng và sức chiến đấu hoàn toàn không cùng một cấp độ, hoàn toàn là cảnh chiến đấu nghiền nát. Trương Dịch đứng trên cao nhìn cuộc hỗn chiến bên dưới, thậm chí còn lười quay đầu lại. Dường như quên mất rằng phía sau hắn còn có 5-6 công tử dưới trướng Hàn Xuân Lôi, đang căng thẳng nhìn chằm chằm vào lưng hắn. Mấy người do dự mãi, cuối cùng lấy hết can đảm hét lớn xông lên, định cho Trương Dịch một gậy. Một luồng gió mạnh đột ngột ập đến, Trương Dịch quét một cú đá xoay, lập tức 5-6 người bị đá rơi xuống bậc thang, ngã xuống nền xi măng bên dưới. Toàn bộ quá trình chiến đấu diễn ra chưa đầy 5 phút, số lượng và sức mạnh nghiền nát khiến đám côn đồ nhanh chóng kêu thảm thiết ngã xuống đất. Nhưng khi Trương Dịch đang xem kịch trên lầu,
hắn phát hiện ra một số điều rất thú vị. Thấy rằng không thể đánh lại đối phương nhưng những tên côn đồ đã nhận tiền của Hàn Xuân Lôi rất thông minh. Khi những cựu binh tấn công tới, chúng thuận thế kêu thảm một tiếng, giả vờ bị thương rất nặng, lăn ra đất và không thể đứng dậy được nữa. Mọi người đều nhận tiền để làm việc, ai sẽ thực sự liều mạng vì bạn, làm cho có lệ là được rồi. Thấy rằng không thể đánh lại thì cứ giả chết cho xong. Chỉ có những công tử ngốc nghếch, có lẽ là xem nhiều phim xã hội đen Hồng Kông Đài Loan, vẫn nghĩ rằng có thể một trọi trăm, gào thét vung gậy sắt và gậy bóng chảy xông lên. Thậm chí có một vài kẻ hung hãn còn rút ra thanh kiếm trông rất ngầu để đấu kiếm. Chỉ tiếc rằng, võ dã chiến thì mãi là võ dã chiến, so với những cựu binh xuất thân từ quân ngũ thì chúng chỉ là gối thêu hoa. Chúng còn chưa kịp giơ kiếm lên thì đã bị đá một cú vào hạ bộ, sau đó ôm đùi ngã xuống với khuôn mặt tái mét. Chỉ có Hàn Xuân Lôi vẫn đứng giữa đám đông, không ai động vào hắn ta. Mọi người đều hoạt động ở thành phố Thiên Hải, em trai ruột của chủ tịch tập đoàn Vinh Tín là Hàn Vũ Nặc, Hàn Xuân Lôi, mọi người đều biết. Vì vậy, không ai thực sự đánh Hàn Xuân Lôi, nhiều nhất là khi một vài cựu binh đi ngang qua, tiện thể đá vào mông hắn ta 2 cái, đá hắn ta đến trước mặt Trương Dịch. Hàn Xuân Lôi khó khăn lắm mới đứng vững, ngẩng đầu lên nhìn, sắc mặt lập tức trở nên tái nhợt. Bởi vì phía trước chính là Trương Dịch đang đứng trên bậc thang, đang nhìn hắn ta từ trên cao xuống, cười tủm tỉm. Vài ngày trước, hắn ta vừa mới bị Trương Dịch dạy dỗ, tên này đánh một mình mấy chục người như chơi. Nếu rơi vào tay hắn, chỉ cần bóp nhẹ là xương của hắn ta sẽ gãy. Đột nhiên, hắn ta nghĩ đến một điều rất quan trọng, vội vàng đưa tay che bộ phận sinh dục của mình. Bây giờ hắn ta đi còn hơi khập khiễng, nếu như cái đó cũng không còn thì nhà họ Hàn sẽ tuyệt hậu mất. Mặc dù như vậy thì đi lại sẽ cân bằng hơn nhiều. Anh thực sự không sợ chọc giận tập đoàn Vinh Tín sao? Hàn Xuân Lôi đầy mồ hôi, lo lắng nói, lần này coi như tôi xui xẻo nhưng tôi cũng thừa nhận anh thực sự có 2 chiêu. Chỉ cần anh để tôi đi, từ nay về sau tôi sẽ không truy cứu nữa, được không? Trương Dịch thở dài, lại châm một điếu thuốc, hít một hơi thật sâu rồi nhả hết vào mặt Hàn Xuân Lôi. Anh có biết chị gái anh đã từng đắc tội với tôi không? Tôi còn chưa tính sổ với cô ta đâu. Lần này anh lại chọc vào tôi còn tha cho anh sao? Hàn Xuân Lôi ho dữ dội 2 tiếng, anh rốt cuộc là ai? Nếu là vấn đề tiền bạc, tôi có thể để chị gái tôi giải quyết. Chị ấy thương tôi nhất, tuyệt đối sẽ không cho phép người khác làm hại tôi. Ha ha. Trương Dịch cười khinh thường, sau đó dùng đầu mẩu thuốc lá ở tay phải ấn thẳng vào khuôn mặt trắng trẻo như lòng trắng trứng của Hàn Xuân Lôi. Xì, một tiếng, khuôn mặt trắng trẻo lập tức bị bỏng một vết sẹo khó coi. Hàn Xuân Lôi phát ra tiếng hét thảm thiết, mặt tôi bị hủy rồi. Hắn ta đau đớn ôm mặt, nằm trên đất kêu thảm thiết. Trương Dịch không hề động lòng, tất cả những tên côn đồ bên cạnh đều đã bị đánh gục, xung quanh đều là người của hắn ta. Nhớ lấy cho tôi, từ hôm nay trở đi, không được phép xuất hiện ở Hoa Sen Xanh nữa. Không được phép nhắm vào ba nữa, nếu không, tôi sẽ bóp nát cả những thứ còn lại của anh. Còn chị gái anh Hàn Vũ Nặc ư? Ha ha, anh có thể nói với cô ta. Tôi tên là Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch. Hàn Xuân Lôi nghe Trương Dịch tự xưng tên họ, sợ đến toát mồ hôi lạnh. Cả thành phố Thiên Hải, không có mấy người không nể mặt chị gái hắn ta, nhưng Trương Dịch chắc chắn là một trong số đó. Cuộc chiến thương mại trước đây giữa hai tập đoàn cũng rầm rộ, nghe nói bây giờ thế như nước với lửa, cạnh tranh gay gắt ở mọi lĩnh vực. Bản thân hắn ta không may lại chọc vào Trương Dịch, chẳng phải là đá phải tấm sắt sao? Nhưng may mắn là đến đây là hết. Hàn Xuân Lôi mừng thầm trong lòng, mặc dù mặt bị bỏng thuốc lá nhưng ít nhất chỗ quan trọng nhất của hắn ta vẫn giữ được. Lúc này hắn ta đột nhiên nghe thấy một giọng nói. Thiếu gia, cứ dễ dàng tha cho hắn ta như vậy sao? Quá nhân từ với hắn ta rồi. Tha cho hắn ta ư? Tôi có nói vậy sao? Anh em của anh đều là người trong quân đội, chắc hẳn có không ít người thích đàn ông thô lỗ. Hãy để họ tiếp đón Hàn thiếu một cách tử tế đi. Tiếp theo, Hàn Xuân Lôi nghe thấy tiếng thắt lưng được cởi ra. Đừng lại đây, đau quá. Tiếng kêu thảm thiết vang lên ở ngõ sau của Hoa Sen Xanh. Còn Trương Dịch thì ung dung quay người, bình tĩnh rời đi cùng Lưu Tử Hào. Lần trước Trương Dịch biết Hàn Xuân Lôi là em trai của Hàn Vũ Nặc, hắn đã định dạy cho hắn ta một bài học. Rốt cuộc thì Hàn Vũ Nặc cũng không ít lần ra tay với tập đoàn Thịnh Thế của hắn, cái gọi là có qua có lại, dạy dỗ em trai cô ta một chút cũng coi như là quả đáp lễ. Nhưng vì lúc đó ba cũng ở đó, Trương Dịch bận hưởng thụ ân sủng của người đẹp nên tạm thời bỏ qua hắn ta. Ai ngờ tên này thực sự ngu ngốc không thể cứu vãn, lại liều lĩnh gọi người đến trả thù. Vì vậy, hắn ta đã trúng kế của Trương Dịch, ngược lại còn tự mình diễn một vở kịch hoa cúc tàn. Vài giờ sau, một chiếc xe tải dừng trước cửa bệnh viện nhân dân thành phố Thiên Hải, mấy tên côn đồ mặt mày thỏa mãn kéo Hàn Xuân Lôi vào bệnh viện,
ném trước quầy tiếp tân rồi bỏ đi. Các y tá thấy cảnh này đều giật mình, vì anh chàng công tử trên đất quần đỏ một mảng, rồi nằm trên đất với vẻ mặt như mất hết ý chí sống. Nhanh đưa hắn ta đến khoa hậu môn, có khách hàng lớn đến rồi. Y tá trưởng hô lên, mắt sáng rực. Đêm khuya, một chiếc Porsche phanh gấp dừng lại trước bệnh viện. Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín Hàn Vũ Nặc mặc trang phục sang trọng, quyến rũ, mặt đầy vẻ lo lắng bước xuống xe, vội vã đi vào bệnh viện bằng đôi giày cao gót. Những người trong bệnh viện đã tìm được thông tin liên lạc của cô dựa trên danh bạ điện thoại của Hàn Xuân Lôi, sau đó thông báo cho cô đến. Hàn Vũ Nặc dẫn theo một vài vệ sĩ đến phòng bệnh của Hàn Xuân Lôi. Lúc này, mông của Hàn Xuân Lôi được băng gạc quấn chặt, ánh sáng trong mắt đã mất đi, trông như bị chơi hỏng rồi. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Ai làm em trai tôi bị thương? Giọng nói kích động của Hàn Vũ Nặc bắt đầu trở nên gay gắt. Trong nhà họ chỉ có 2 chị em, từ nhỏ đến lớn Hàn Vũ Nặc đều rất cưng chiều em trai, gần như coi như con trai mà nuôi. Mà ở thành phố Thiên Hải, dựa vào thế lực của cô, cũng không ai không nể mặt Hàn Xuân Lôi, vì vậy hắn ta chưa bao giờ phải chịu ấm ức gì. Nhưng bây giờ hắn ta trông như thế này, băng gạc quấn chặt trên mông còn rỉ máu, Hàn Vũ Nặc làm sao không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Vì vậy, cô tức đến mức toàn thân run rẩy. Trong bệnh viện có một vài đàn em vẫn luôn đi theo Hàn Xuân Lôi cũng đến, vì họ biết rằng nếu không nhân cơ hội này giải thích rõ ràng với Hàn Vũ Nặc thì sau này họ sẽ thảm lắm. Với thực lực của Hàn Vũ Nặc, muốn khiến doanh nghiệp gia đình của họ phá sản chỉ là chuyện trong phút chốc. Chủ tịch Hàn, người làm chuyện này đã tự xưng tên họ. Chỉ có điều thân phận của hắn ta hơi đặc biệt. Thiếu gia Trần đi tới, nói lắp bắp. Hàn Vũ Nặc quay người lại, nhìn cậu nhóc vẫn luôn làm tay sai cho em trai mình, hít một hơi thật sâu rồi lạnh lùng hỏi, nói cho tôi biết, hắn ta là ai? Bất kể là ai bắt nạt em trai tôi cũng sẽ khiến hắn ta phải trả giá gấp 10, gấp trăm lần. Hắn ta nói hắn ta là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, tên là Trương Dịch. Thiếu gia Trần lấy hết can đảm nói. Hàn Vũ Nặc nghe thấy cái tên này, cũng ngẩn ra 2 giây, đồng tử không thể nhận ra mà co lại. Trong đầu cô hiện lên hình ảnh của một gã lãng tử đẹp trai, phong lưu nhưng có chút chơi bời, đêm đó hai người đã xảy ra chuyện mờ ám, đến tận bây giờ cô nghĩ lại vẫn thấy nóng mặt và tức giận. Trương Dịch, cô đột nhiên bình tĩnh lại. Ở thành phố Thiên Hải, không ai được phép bắt nạt em trai cô, ngoại trừ một số ít người. Có những người ngay cả cô cũng không dám trêu chọc, mà Trương Dịch rõ ràng là một trong số đó. Tại sao? Bởi vì cả hai người họ đều là người đứng đầu các tập đoàn lớn ở thành phố Thiên Hải, nhưng xét về mọi phương diện thì tập đoàn Thịnh Thế của Trương Dịch hiện tại đều vượt trội hơn họ.